그래서 이같이 큰 구원에 대해서 같이 생각을 해보겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau suy nghĩ về ơn cứu rỗi lớn dường ấy. 먼저 이 구원은요, 정말 크신 하나님께서 행하신 일이에요. Trước tiên thì cái ơn cứu rỗi lớn dường ấy này chính là cái công việc lớn mà Đức Chúa Trời cao cả đã thực hiện ạ. 역대상 29장입니다. Chúng ta mở sách Sử Ký Nhất đoạn 29 ạ. 11절, Sử Ký Nhất đoạn 29 câu 11 ạ. 12절. Câu 12 ạ. 역대상 29장 11절 12절. Sách Sử Ký Nhất đoạn 29 câu 11 và câu 12 ạ. 하나님의 어떤 분이신지 설명이 되어 있습니다. Và ở đây thì có giải thích là Đức Chúa Trời là đấng như thế nào ạ. 여호와여, 광대하심과 권능과 영광과 이김과 위엄이 다 주께 속하였사오니 천지에 있는 것이 다 주의 것이로소이다. 여호와여, 주권도 주께 속하였사오니 주는 높으사 만유의 머리 시민이이다. 부와 귀가 주께로 말미암고 또 주는 만유의 주제가 되사 손에 권세와 능력이 있사오니 모든 자를 크게 하심과 강하게 하심이 주의 손에 있나이다. Lạy Đức Giê-hô-va, sự cao cả, quyền năng, vinh quang và toàn thắng và oai nghi đáng uy về Ngài, vì muôn vật trên các tầng trời và dưới đất đều thuộc về Ngài. Đức Giê-hô-va ôi, vương quốc thuộc về Ngài, Ngài được tôn làm chúa tể của muôn vật, cả sự giàu có và vinh quang đều do Chúa mà đến. Chúa quản trị trên muôn vật, quyền năng và thế lực ở trong tay Ngài. Tay Chúa ban sự tôn trọng và sức mạnh cho mọi người. 11절 뒷부분에 주는 높으사 만유의 머리 시민이다. Ở trong cuối câu 12 có nói là Chúa quản trị trên muôn vật, quyền 11절이요. 11절 뒤에요. ở phía cuối câu 11 thì có nói là Ngài được tôn làm chúa tể của muôn vật ạ. 예, 주님은 가장 높으신 분이세요. Tức là Chúa là đấng cao cả nhất ạ. 하나님은 가장 높으신 분입니다. Đức Chúa Trời là đấng chí cao nhất ạ. 모든 좋은 것들이 다 하나님께 속한 겁니다. Và tất cả mọi thứ tốt đẹp đều thuộc về Chúa ạ. 영광도요, Kể cả vinh quang, 주권도요, kể cả chủ quyền, 능력도요, kể cả quyền năng, 이김도요. kể cả sự thắng lợi ạ. 그 하나님께서, 그 크신 하나님께서 행하신 일이 바로 구원입니다. Và công việc mà Đức Chúa Trời ấy đã thực hiện đó chính là công việc cứu rỗi ạ. 그 크신 하나님께서요, 대사 큰 일들을 행하셨습니다. Đức Chúa Trời cao cả, Ngài đã làm những việc vĩ đại ạ. 시편 126편입니다. Chúng ta mở sách Thi Thiên 126 ạ. (3절) Là 126 câu 3. 시편 126편 3절입니다. Sách Thi Thiên đoạn 126 câu 3. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 여호와께서 우리를 위하여 대사를 행하셨으니 우리는 기쁘도다. 크신 하나님께서 행하신 대사, 큰 일입니다. 이건. Công việc mà Đức Chúa Trời cao cả đã làm đó là gì? Đó là những việc vĩ đại ạ. 이 시편 126편은 이스라엘 백성들이 바벨론 포로에서 돌아오는 것을 배경으로 지어진 시예요. Sách Thi Thiên đoạn 126 là đoạn mà được viết trên cái bối cảnh đó là dân Israel được trở về từ lưu đày ở Babylon ạ. 이스라엘 백성들이 하나님께 불순종해서 바벨론에 포로 잡혀갔습니다. Dân chúng Israel bởi vì không vâng phục Đức Chúa Trời nên họ đã bị bắt đi lưu đày ở Babylon ạ. 70년 동안 포로 생활했습니다. Họ đã phải sống cái đời sống bị lưu đày ở đó 70 năm ạ. 하나님의 도우심으로 이스라엘 백성들이 그 포로에서 해방이 된 거예요. Và nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mà dân chúng Israel đã được giải phóng ra khỏi lưu đày ạ. 하나님께서 고레스 왕을 통해서 이스라엘 백성들을 해방시켜 주셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã thông qua vị vua Siru để giải phóng, giúp đỡ cho dân chúng Israel và giải phóng họ ra khỏi cái ách lưu đày đó. 이스라엘이 힘으로 독립을 한 게 아닙니다. Chứ không phải là Israel được độc lập nhờ sức của họ đâu ạ. 이스라엘은 피 한 방울 흘리지 않았습니다. Dân Israel không có bị rơi một giọt máu nào. 얼마나 큰 일입니까? Và đây là cái việc vĩ đại biết bao ạ. 이보다 큰 일이 있죠. 출애굽 사건입니다. Và có cái việc còn vĩ đại hơn việc này đúng không? Đó chính là cái việc xuất ra khỏi Ai Cập ạ. 출애굽기도 신명기 4장에 큰 일이라고 되어 있습니다. Ở trong sách Phục truyền Luật Lệ Ký 4장이에요. đoạn 4 thì cũng có nói rằng cái việc mà xuất ra khỏi Ai Cập đó cũng là việc vĩ đại ạ. 이스라엘 백성들이 400년간 이집트에서 노예 생활을 했어요. Bởi vì dân chúng Israel họ đã sống ở
Ai Cập 400 năm làm nô lệ ở đó. 근데 하나님의 도우심으로요. Nhưng mà nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời 이스라엘 백성들이 이집트에서 나오고 홍해를 건넜습니다. mà dân chúng Israel đã được đi ra khỏi Ai Cập và họ còn đi qua cả biển đỏ. 그런 일은 인류 역사상 없는 거예요. Và những cái sự việc như thế vậy thì đã chưa từng xảy ra ở trong lịch sử nhân loại. 하나님이 행하신 큰 일입니다. Đó là những việc vĩ đại mà Đức Chúa Trời cao cả đã thực hiện. 그보다 더 큰 일이 있어요. Nhưng mà có cái việc còn lớn hơn cả việc đó nữa. 죄와 사단의 권세에 잡혀있던 우리가 해방된 거예요. Đó là việc mà chúng ta những người đã bị bắt giữ bởi tội lỗi và cái quyền cai trị của ma quỷ đã được giải phóng ra khỏi đó. 우리가 구원받은 거예요. Tức là chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi đấy. 하나님께서 나를 위하여 대사를 행하셨어요. Đức Giê-hô-va đã làm cho tôi những việc vĩ đại. 예, 우리 하나님께서 중점을 두고 행하시는 일은요 구원입니다. Cái việc mà Đức Chúa Trời đã 네, 하나님께서 하시는 큰 일, 네, 그 중요한 일이 바로 구원이에요. và cái công việc vĩ đại và công việc quan trọng mà Đức Chúa Trời đã thực hiện đó chính là công việc cứu rỗi. 하나님은 구원을 계획하셨습니다. Đức Chúa Trời đã lên kế hoạch cứu rỗi. 예수님이 이 땅에 오셔서 그 구원을 이루셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này và hoàn tất công việc cứu rỗi đó. 성령님은 교회를 통해서 그 구원을 전하고 계십니다. Và Đức Thánh Linh thì hiện tại đang thông qua hội thánh mà truyền giao tin lành đó. 크신 하나님께서 크게 생각하시는 일이 바로 구원의 일이에요. Công việc lớn mà Đức Chúa Trời cao cả suy nghĩ là gì? Đó chính là việc cứu rỗi. 그런데 내가 그 구원을 받은 거예요. Và mình thì đã nhận được sự cứu rỗi đó. 어떻게 이런 일이 가능했냐면요. Và việc này làm thế nào để có thể xảy ra như thế? 하나님이 나를 정말 크게 생각하신 거예요. Điều đó có nghĩa là Đức Chúa Trời thực sự coi trọng chúng ta đấy ạ. 나라는 사람을요. Một người như mình ạ. 욥기 7장입니다. Chúng ta mở sách Gióp đoạn 7. 욥기 7장 Sách Gióp đoạn 7. 17절 Đoạn 7 câu 17 ạ. 욥기 7장 17절입니다. Sách Gióp đoạn 7 câu 17 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 사람이 là gì 무엇이간데 mà Chúa kể là 주께서 cao 크게 trọng? 여기사 Có là gì 그에게 đâu mà 마음을 Chúa phải 두시고 quan tâm. 하나님이요 우리에게 크게 마음을 두셔요. 크게 생각하셔요. Đức Chúa Trời thực sự kể chúng ta là cao trọng đấy ạ. 이사야 40장에 보면요. Ở trong sách Ê-sai đoạn 40 ấy, 열방 이 모든 나라가 통에 물에 그 한 방울 같다 그랬습니다. thì có nói rằng các nước giống như một giọt nước nhỏ trong thùng ạ. 크신 하나님에 비해서 나는 너무나 작은 존재예요. Tức là đối với Đức Chúa Trời cao cả đó thì mình là một cái chủ thể rất chi là nhỏ bé. 여러분 이 세상에요 약 200개 정도의 나라가 있다고 합니다. Và người ta có nói rằng ở trên trái đất này thì có tầm khoảng hơn 200 quốc gia. 그 200개 나라 중에 베트남은 하나의 나라예요. Và Việt Nam là một trong những 200 quốc gia đó ạ. 그리고 그 베트남이란 나라에 1억 명의 인구가 있습니다. Và ở trong đất nước Việt Nam này thì có khoảng 100 triệu người ạ. 나는 1억 명 중에 한 명이에요. Và mình chỉ là một người trong số 100 triệu người đó ạ. 하나님의 그런 나를 생각해 주셨어요. Mà Đức Chúa Trời lại nghĩ đến một người như mình như thế vậy đấy ạ. 정말 나를 크게 생각하신 거예요. Thực sự là Ngài rất coi trọng mình ạ. 그래서 이 큰 구원을 우리에게 주신 겁니다. Thế nên Chúa mới đã ban cho mình cái ơn cứu rỗi lớn dường ấy ạ. 주님은요 우리를 정말 크게 사랑하셨어요. Thực sự Chúa đã yêu thương chúng ta rất cao cả. 얼만큼요? Như thế nào ạ? 독생자를 주실 만큼요. Đến nỗi đã phó con một của Ngài ạ. 요한복음 3장 Chúng ta mở sách Giăng đoạn 3. 요한복음 3장 Sách Giăng đoạn 3, 16절입니다. đoạn 3 câu 16 á. 요한복음 3장 16절 Sách Giăng đoạn 3 câu 16 á. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사. Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi ạ. 여러분 사랑은요 행함과 진실함으로 표현이 됩니다. Thưa mọi người, tình yêu thương thì 사랑은 표현이 됩니다. 행함으로. tình yêu thương thì sẽ được biểu lộ
thể hiện bằng hành động ạ. 말과 혀로만 사랑한다는 것은 사랑이 아니에요. Chứ còn chỉ nói yêu thương bằng lời nói và miệng lưỡi thì đó không phải là yêu thương đâu ạ. 거짓입니다. Đó là giả dối đấy ạ. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi ạ. 하나님은 진실하신 분입니다. Đức Chúa Trời là đấng chân thật ạ. 우리를 사랑하신 하나님께서 우리에게 주신 게 있습니다. Và có cái điều mà Đức Chúa Trời đấng yêu thương chúng ta đã ban cho chúng ta. 독생자를 주셨으니 Đó chính là ban cho con một của Ngài ạ. 우리에게 독생자를 주실 만큼 사랑하시는 거예요, 우리를. Tức là Chúa yêu thương chúng ta đến nỗi mà ban cả con một của Ngài cho chúng ta đấy ạ. 독생자의 생명을 십자가에 내어 주실 만큼 우리를 사랑하시는 Chúa 거예요. đã yêu thương chúng ta đến nỗi đã phó sinh mạng của con một Ngài trên thập tự giá ạ. 여러분 누가 나에게 1억 동의 선물을 사준다면 정말 나를 크게 생각하는 사람일 거예요. Thì mọi người, nếu như có ai đó mua và tặng cho chúng ta một món quà trị giá 100 triệu như thế vậy thì điều đó có nghĩa là người đó rất là coi trọng chúng ta và rất là yêu mến chúng ta. 누가 나에게 10억 동어치 선물을 준다면요. 진짜 나를 크게 생각한 사람일 겁니다. Và nếu như mà ai đó tặng mình một món quà có giá trị 1 tỷ như thế vậy thì điều đó có nghĩa là người đó thực sự rất coi trọng mình đấy ạ. 부모는 자녀를 위해 평생 헌신합니다. Bố mẹ thì cả đời hiến thân vì con ạ. 자녀를 그만큼 사랑하기 때문이죠. Đó là bởi vì yêu thương con đến nỗi như vậy, đúng không ạ? 하나님께서 우리를 이렇게 사랑하셨습니다. Và Đức Chúa Trời thì đã yêu thương chúng ta đến nỗi như thế này ạ. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài ạ. 이보다 더 큰 사랑은 없는 거예요. Không có tình yêu thương nào lớn hơn điều này ạ. 나를 위해서 독생자를 주셨어요. Vì một người như mình mà Chúa đã ban con một của Ngài ạ. 나에게 영생을 주시려고요. Để ban cho mình sự sống đời đời ạ. 그래서 내가 구원을 받은 거예요. Thế nên là mình mới đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 요한일서 4장입니다. Chúng ta mở sách Giăng Nhất đoạn 4 ạ. 요한일서 4장 Sách Giăng Nhất đoạn 4 ạ. 9절. Đoạn 4 câu 9 ạ. 요한일서 4장 9절입니다. Sách Giăng Nhất đoạn 4 câu 9 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 나타난 바 되었으니 하나님이 자기의 독생자를 세상에 보내심은 저로 말미암아 우리를 살리려 하심이니라. 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 나타난 바 되었으니 Tình yêu thương của Đức Chúa Trời đối với chúng ta đã được bày tỏ trong điều này ạ. 사랑은 표현됩니다. Tức là tình yêu thương thì sẽ được bày tỏ ạ. 얼마나 사랑하셨냐면요, 우리를 Chúa đã yêu thương chúng ta đến nỗi như thế nào ạ? 독생자를 이 세상에 보내주셨어요. Đến nỗi đã sai con một của Ngài đến trần gian này ạ. 그 이유는 우리를 살리시려고요. Lý do là gì ạ? Lý do đó là để chúng ta được sống ạ. 우리는 구원받기 전에 죄와 허물로 죽어 있었습니다. Trước khi nhận được sự cứu rỗi, chúng ta đã chết bởi những tội lỗi và vi phạm của mình ạ. 뿐만 아니라 죽고 둘째 사망, 지옥에 가야 될 사람들이었습니다. Và không những thế, chúng ta còn là người sau khi chết đi, chúng ta phải trải qua cái sự chết thứ hai, đó là phải rơi vào trong hỏa ngục ạ. 그런 우리를 하나님이 살려주셨어요. Mặc dù chúng ta là người như thế vậy nhưng mà Chúa đã cứu sống chúng ta 독생자를 십자가에 죽이심으로요. bằng việc là để cho con một của Ngài chết trên thập tự giá. 정말 하나님의 큰 사랑입니다. Thực sự đó là tình yêu thương to lớn của Đức Chúa Trời ạ. 예수님께서도 그 구원을 이루시기 위해서 큰 희생을 치르셨습니다. Và để có thể hoàn tất cái sự cứu rỗi lớn đó mà Đức Chúa Giêsu cũng đã phải chi trả một cái sự hy sinh lớn đấy ạ. 예수님께서 큰 희생을 치르지 않으셨다면 우리가 구원받을 수 없었어요. Nếu như Đức Chúa Giêsu đã không chi trả một cái sự hy sinh to lớn như thế vậy thì có lẽ là chúng ta đã không nhận được sự cứu rỗi ạ. 빌립보서 2장입니다. Chúng ta mở sách Philip đoạn 2 ạ. (6절에서 8절입니다) Sách Philip đoạn 2 câu 6 ạ. 빌립보서 2장 6절에서 8절입니다. Sách Philip đoạn 2 từ câu 6 đến câu 8 ạ. 그는 근본 하나님의 본체시나 하나님과 동등됨을 취할 것으로 여기지 아니하시고 오직 자기를 비워 종의 형체를 가져 사람들과 같이 되었고 Ngài vốn có hình của Đức Chúa Trời, nhưng không xem sự bình đẳng với Đức Chúa Trời là điều nên nắm giữ. Ngài đã từ bỏ chính mình, mang lấy hình đầy tớ và trở nên giống như loài người.
8절은 같이 읽겠습니다. Câu 8 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 사람의 모양으로 나타나셨음에 자기를 낮추시고 죽기까지 복종하셨으니 곧 십자가에 죽으심이라. 자기를 낮추시고 Ngài đã tự hạ mình xuống 자기를 비워. rồi từ bỏ chính mình 예수님이 얼마나 많은 걸 비우셨을까요? Đức Chúa Giêsu đã từ bỏ nhiều biết bao nhiêu cái 비우셨다는 것은 버리셨다는 겁니다. Từ bỏ ở đây có nghĩa là vứt bỏ đi đấy. 하나님이 얼마나 많은 걸 예수님께서 얼마나 많은 걸 버리시고 이 땅에 Đức 오셨을까요? Chúa Giêsu đã bỏ đi nhiều biết bao nhiêu thứ và đến trên đất này 예수님께서 자기를 낮추셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã tự hạ mình xuống 큰 낮추심입니다. Đó là một cái sự hạ mình lớn đấy 광대하신 하나님께서 우리를 위해서 육체를 입고 이 땅에 오셨어요. Đức Chúa Trời cao cả đó, Ngài đã tự hạ mình xuống, mặc lấy cái hình hài đầy tớ và đến trên đất này. 하나님이 이 땅에 오신 거예요. Tức là Đức Chúa Trời đã đến trên đất này đấy 나를 위해서요. Vì mình 나를 구원해 주시려고요. để cứu rỗi mình 예수님은 사람의 모양으로 나타나셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã xuất hiện với cái hình ảnh của con người 그리고 십자가에서 돌아가셨어요. và sau đó Ngài đã chết trên thập tự giá. 십자가는요, Thập tự giá 가장 악랄한 죄인에게 주는 형벌입니다. Thập tự giá là một cái hình phạt dành cho kẻ tội nhân 살아있는 사람에게 못을 박아서 그냥 나무에 달아놓는 거예요. độc ác nhất và gian ác nhất và người còn đang sống như vậy mà người ta sẽ đóng đinh sống luôn ở trên cây thập tự đó 여러분, 예수님은 가장 존귀하신 분입니다. Thưa mọi người, Đức Chúa Giêsu là đấng được tôn quý nhất 가장 존귀하신 분이 가장 비참한 죄인이 되셨어요. Một đấng được tôn quý nhất như vậy nhưng mà lại đã trở thành một tội nhân đấy 예수님은 가장 거룩하신 분입니다. Đức Chúa Giêsu là đấng thánh khiết nhất 가장 거룩하신 그분이 가장 비참한 형벌을 받으셨어요. Một đấng thánh khiết nhất như vậy nhưng lại phải chịu cái hình phạt bi thảm nhất đấy 예수님은 가장 높으신 분입니다. Và Đức Chúa Giêsu là đấng cao cả nhất 가장 높으신 분이 십자가까지 내려오셨어요. Một đấng cao nhất như thế vậy nhưng mà lại đã tự hạ mình xuống đến tận thấp nhất là thập tự giá 십자가의 사랑은 가장 큰 사랑입니다. Và tình yêu thương trên thập tự giá là tình yêu thương lớn nhất 놀랍게도 가장 많은 사람들의 멸시와 무시를 받고 있어요. Và một điều đáng kinh ngạc nữa, nhưng mà thập tự giá đó lại chính là cái mà người ta xem thường và miệt thị nhất 가장 큰 역설입니다. Và đó chính là một cái nghịch lý nhất đấy 가장 존귀하시고 가장 높으신 예수님께서 가장 큰 형벌을 받으셨어요. Một đấng cao cả nhất, một đấng thánh khiết nhất như vậy nhưng mà lại đã phải chịu cái hình phạt lớn nhất 가장 큰 희생이에요. Đó là một cái sự hy sinh lớn nhất 예수님께서 우리를 구원해 주시려고 그런 큰 희생을 치르신 거예요. Để cứu rỗi được chúng ta mà Đức Chúa Giêsu đã phải trả một cái sự hy sinh lớn như thế vậy 마가복음 14장입니다. Chúng ta mở sách Mác đoạn 14 36절. Sách Mác đoạn 14 câu 36 마가복음 14장 36절입니다. Sách Mác đoạn 14 câu 36 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 가라사대 아바 Abba, 아버지여 lạy cha, 아버지께서는 mọi việc cha 모든 đều 것이 làm 가능하오니 được. Xin 이 cha 잔을 cắt chén 내게서 này khỏi con, 옮기시옵소서. nhưng không theo ý 그러나 con 나의 mà 원대로 theo ý cha. 마옵시고 아버지의 원대로 하옵소서 하시고 예수님께서 십자가에 돌아가시기 전날 밤에 기도하셨어요. Trước cái đêm mà Đức Chúa Giêsu bị treo ở trên thập tự giá như vậy thì Chúa đã cầu nguyện 세 번을 간절히 기도하셨어요. Chúa đã cầu nguyện khao khát những 3 lần 이 잔을 내게서 옮기시옵소서. Xin cha cất chén này khỏi con. 이 잔은요 큰 고난의 잔입니다. Chén này là chén của khốn nạn lớn đấy 예수님은 앞으로 일어날 일을 아십니다. Đức Chúa Giêsu thì biết trước được những cái việc sẽ xảy ra trong tương lai 예수님이 십자가 고난 당하실 거 아십니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng biết trước được rằng Ngài sẽ phải chịu cái cơn gian nan đó trên thập tự giá 그 고통을 아십니다. Và Chúa biết được cái nỗi đau đớn đó là như thế nào 아시니까 기도하시는 거예요. Bởi vì Chúa biết trước nên Chúa mới cầu nguyện như vậy 아버지여, 아버지께는 모든 것이 가능하오니. Abba, lạy cha, mọi việc cha đều làm được. 예수님도 모든 게 가능하십니다. Đối với Đức Chúa Giêsu, tất cả mọi việc Ngài cũng đều có khả năng thực hiện 예수님은 죽은 자를 살리셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã cứu sống người đã chết 바다와 풍랑을 잠잠케 Và 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã khiến cho sóng gió im lặng 예수님께는 불가능한 게 없어요. Không có điều gì là bất khả năng đối với Đức Chúa Giêsu 그런데 지금
고통 중에 두려움 중에 기도하고 계십니다. Tuy nhiên bây giờ Ngài lại đang cầu nguyện ở trong cái sự đau đớn và nỗi sợ hãi ạ. 십자가의 고통이 얼마나 큰지 아시는 거예요. Bởi vì Chúa biết trước được rằng cái sự đau đớn ở trên thập tự giá là cái sự đau đớn lớn biết bao ạ. 예수님은요 전지하고 전능하신 분이에요. Đức Chúa Giêsu là đấng toàn trí toàn năng ạ. 그분에게 고통 이런 단어는 어울리지 않습니다. Những cái từ như là đau đớn, thống khổ đó thì không phải là những cái từ hợp với Chúa ạ. 두려움, Rồi nỗi sợ hãi, 수치, sỉ nhục, 멸시, miệt thị, 아픔, đau đớn, 모욕 nhục mạ. 예수님께 어울리지 않는 단어예요. Những cái từ đó là những cái từ vựng không có hợp với Chúa ạ. 예수님은 전지전능하시거든요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu là đấng toàn trí toàn năng ạ. 근데 그 큰 고난을 예수님이 당하신 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu lại phải chịu một cái sự thống khổ, sự đau đớn lớn ạ. 왜냐하면 이 큰 고난을 예수님이 당하지 않으시면 Tại vì nếu như Đức Chúa Giêsu không chịu cái cơn khổ nạn này, 내가 큰 고난을 큰 형벌을 받는 거예요. nếu như Đức Chúa Giêsu không chịu cái cơn khổ nạn lớn này thì chính chúng ta sẽ phải chịu cái cơn khổ nạn lớn đó ạ. 지옥에서요. Ở trong địa ngục đấy ạ. 예수님은 우리를 구원해 주시기 위해서 정말 큰 희생을 치르셨습니다. Để cứu rỗi được chúng ta mà Đức Chúa Giêsu đã phải chịu cái sự hy sinh lớn như thế đấy ạ. 십자가 위에서는 그 어떤 능력도 사용하지 않으셨어요. Và lúc mà Ngài ở trên thập tự giá, Ngài đã không dùng bất cứ một cái quyền năng nào của Ngài ạ. 그게 진짜 능력입니다. Đấy mới gọi là quyền năng thực sự ạ. 사랑이에요. Bởi vì đó là tình yêu thương ạ. 사랑이 능력이에요. Đó chính là quyền năng của tình yêu thương đấy ạ. 가장 큰 능력은요 사랑입니다. Cái quyền năng lớn nhất đó chính là yêu thương ạ. 예수님이 큰 희생을 치르셨어요. Đức Chúa Giêsu đã chịu cái sự hy sinh lớn nhất ạ. 나를 구원해 주시려고요. Để cứu rỗi mình ạ. 예수님은 큰 멸시를 Đức 당하셨습니다. Chúa Giêsu đã chịu cái sự miệt thị lớn nhất 예수님은 ạ. 큰 모욕을 Đức Chúa 당하셨습니다. Giêsu cũng đã bị sỉ nhục lớn nhất 예수님은 ạ. 큰 고통을 Đức 당하셨습니다. Chúa Giêsu đã chịu cái sự đau đớn lớn nhất ạ. 예수님은 사람들에게 저주를 받으셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã trở thành đối tượng để người ta nguyền rủa. 예수님은 큰 형벌을 받으셨어요. Đức Chúa Giêsu đã phải chịu cái hình phạt lớn nhất đấy ạ. 그래서 구원을 이루셨습니다. Bởi vì thế nên Chúa đã hoàn tất được sự cứu rỗi ạ. 이같이 큰 구원을 등한히 여기면 어찌 피하리요. Thì làm sao chúng ta tránh khỏi hình phạt nếu như chúng ta coi thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy ạ? 그리고 이 구원, 큰 구원을 깨달았던 우리 믿음의 선진들은요, 큰 희생을 치러서 이 복음을 전했습니다. Và những bậc tiền bối trong đức tin của chúng ta là những người đã nhận biết ra ơn cứu rỗi lớn dường ấy này, thì họ đã phải chịu cái sự hy sinh lớn để có thể truyền giao tin lành này đến với chúng ta. 요한계시록 7장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Khải Huyền ạ. Đoạn 7 ạ. 요한계시록 7장 Sách Khải Huyền đoạn 7 ạ. 9절. Câu 9 ạ. 같이 읽겠습니다. 요한계시록 7장 9절입니다. Sách Khải Huyền đoạn 7 câu 9 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 이 Sau 일 đó 후에 tôi 내가 nhìn 보니 xem, 각 kia có một 나라와 đoàn người rất 족속과 đông, không ai đếm 백석과 được, từ các 방언에서 nước, các 아무라도 bộ tộc, 능히 셀 các 수 dân 없는 tộc, các 큰 thứ 무리가 đứng 흰 옷을 trước Ngài 입고 và trước 손에 trên 종려 con, 가지를 mặc áo 들고 dài trắng, tay 보좌 cầm 앞과 어린 lá 양 kè. 앞에 서서 사도 요한이 천국을 봤어요. Sứ đồ Phaolô thì đã thấy được thiên đàng ạ. 거기에 큰 무리가 있었습니다. Và đã thấy được tại đó có một đoàn người rất đông ạ. 구원받은 그리스도인들이에요. Đó là những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리가 구원받기 전에 정말 많은 분들이 구원을 받았습니다. Trước khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi, thực sự đã có rất nhiều người trước chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그런데 그분들이요, Nhưng mà những người đó ạ, 이 큰 구원을 전하기 위해서 큰 희생을 치르셨습니다. đã chịu cái sự hy sinh lớn để có thể truyền giao sự cứu rỗi lớn lao này ạ. 예수님께서 승천하실 때 예루살렘의 제자들에게 예루살렘에 모여 있으라고 하셨어요. Lúc Đức Chúa Giêsu thăng thiên thì Chúa đã nói với các môn đồ ở Jerusalem rằng hãy nhóm lại ở Jerusalem. 그때 그 120명 되는 그리스도인들이요, 마가 그 집에 다락방에 모였습니다. Và lúc đó thì có 120 môn đồ đã nhóm lại ở trên cái phòng cao, tức là trên cái gác xếp của nhà của Mác ạ. 다락방에 120명이 모일 정도면요, 집의 규모가 굉장히 컸을 거예요. Cái gác xếp mà lại có thể chứa được 120 người như thế vậy thì điều đó có nghĩa là nhà phòng khách thì rất là lớn đúng không ạ? 그런데 그분들이 왜 응접실이나 거실에 모인 게 아니라 다락방에 모였을까요? Nhưng mà tại sao họ lại không có nhóm ở phòng khách mà lại nhóm ở trên gác xếp ạ?
그 당시에 예수님 믿는다고 하면요, 왕따 당할 때입니다. Bởi vì thời điểm đó là cái thời điểm nếu như tin vào Đức Chúa Giêsu thì sẽ bị người ta tẩy chay ạ. 차별당합니다. Sẽ bị người ta phân biệt đối xử ạ. 예, 살아가는데 힘들어져요. Thế nên là sẽ rất là khó để có thể sống nổi ở đó ạ. 더 나아가서 사도 바울처럼 사도 바울이 구원받기 전에 구원받은 사람을 잡아서 감옥에 집어넣습니다. Và thậm chí là giống như sứ đồ Phaolô trước khi nhận được sự cứu rỗi ấy, đã đánh đập và bắt bỏ tù những cái người tin Đức Chúa Giêsu đấy ạ. 그런 시대적 분위기였습니다. Và cái thời điểm đó là cái thời kỳ mà cái bầu không khí như thế vậy ạ. 그냥 예수님 안 믿는다고 하면요, 나 잘 살 수 있습니다. Chỉ cần nói là mình không tin vào Đức Chúa Giêsu thôi thì có thể sống tốt được ạ. 조용히 살면 피 안 볼 수 있습니다. Cứ sống thầm lặng như thế vậy thì sẽ không bị thiệt hại gì ạ. 근데 우리 믿음의 선배들은요, 비겁하게 살지 않았습니다. Nhưng mà những bậc tiền bối đức tin của chúng ta thì không có sống hèn nhát, nhút nhát ạ. 자신의 큰 구원을 전했습니다. Họ đã truyền giao cái sự cứu rỗi lớn mà họ đã nhận được ạ. 자기 일 때문에 교회를 뒤로 하지 않았어요. Họ đã không có đẩy lùi công việc của hội thánh xuống đằng sau bởi vì công việc của mình ạ. 그분들은 이 큰 구원을 전하기 위해서 큰 희생을 치르셨습니다. Họ đã chịu cái sự hy sinh lớn để có thể truyền giao sự cứu rỗi lớn lao đó ạ. 성전에 모이기를 힘썼습니다. Họ đã gắng sức để nhóm lại ở tại đền thờ ạ. 집에 모여서 떡을 뗐습니다. Rồi nhóm ở nhà của nhau để chia bánh cho nhau ạ. 집에 모이려면요, 집주인은 청소를 해야 돼요. Để có thể nhóm được tại nhà thì chủ nhà phải dọn dẹp nhà cửa ạ. 준비를 해야 돼요. Rồi phải chuẩn bị ạ. 음식을 준비해야 돼요. Phải chuẩn bị đồ ăn ạ. 그런 희생들을 치르신 거예요. Tức là họ đã chịu cái sự hy sinh như thế vậy đấy ạ. 어려운 살림 중에도요. Ngay cả trong cái lúc mà đang sống khổ sở khó khăn ạ. 왜요? Tại sao ạ? 이 큰 구원을 전하려고요. Để có thể truyền giao sự cứu rỗi lớn lao này ạ. 예루살렘에 큰 핍박이 났습니다. Ở tại Jerusalem đã xảy ra cơn bắt bớ lớn ạ. 사도들을 제외하고는요, 다 흩어졌어요. Ngoại trừ các sứ đồ ra thì tất cả các thánh đồ còn lại đều bị phân tán ra khắp nơi ạ. 고향에서 쫓겨났는데 Bị đuổi ra khỏi quê hương của mình ạ. 이제 직장을 갈 수도 없는데요. Và bây giờ cũng không thể đi làm được ạ. 그들이 무엇을 했냐면요. Và họ đã làm gì ạ? 사도행전 8장입니다. Chúng ta mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 8 ạ. 사도행전 8장 Sách Công vụ các sứ đồ đoạn 8 3절 4절입니다. câu 3 câu 4 ạ. 여기 사울이 구원받기 전에 바울의 이름이 사울입니다. Saul ở đây chính là tên của sứ đồ Phaolô trước khi nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 사울이 교회를 잔멸할세 각 집에 들어가 남녀를 끌어다가 옥에 넘기니라. Nhưng Saul tàn hại hội thánh, xông vào từng nhà bắt cả đàn ông lẫn đàn bà bỏ tù. 참 부지런하기도 했죠. Thực sự là rất là chăm chỉ đúng không ạ? 각 집에 들어가서 예수님 믿는 사람들을 끌어다가 감옥에 넘겼습니다. Xông vào từng nhà, bắt những cái người nào mà tin Đức Chúa Giêsu rồi bỏ tù họ. 그러니까 구원받은 사람들은 도망갈 수밖에 없는 Thế nên 상황이에요. là lúc đó là cái tình cảnh mà những người đã nhận được sự cứu rỗi không còn cách nào khác đành phải chạy trốn đi ạ. 그런데 그 도망가던 형제자매들이 무엇을 하셨냐면요. Nhưng mà những anh chị em mà đã chạy trốn đi đó thì trên đường chạy trốn họ đã làm gì ạ? 4절 같이 읽겠습니다. Câu 4 ạ, chúng ta cùng đọc nhé. 그 Vậy những người 흩어진 bị tàn 사람들이 lạc 두루 đi từ 다니며 nơi này đến 복음의 nơi khác 말씀을 truyền giảng 전할 tin 때 lành. 무엇을 하셨습니까? Họ đã làm gì ạ? 복음을 전했어요. Truyền giảng tin lành ạ. 예수님을 믿는다는 이유로 직장에서 쫓겨났습니다. Chỉ với cái lý do là tin vào Đức Chúa Giêsu mà họ đã bị đuổi việc ạ. 예수님을 믿는다는 이유로 고향에서 쫓겨났어요. Chỉ bởi một cái lý do là tin vào Đức Chúa Giêsu mà họ đã bị đuổi khỏi quê hương ạ. 예수님을 믿는다는 이유로 나의 모든 것을 예루살렘에 남겨두고 타지로 가야만 했습니다. Rồi chỉ với cái lý do là tin vào Đức Chúa Giêsu đó mà phải bỏ đi tất cả mọi thứ mình có rồi phải rời xa quê hương đi đến đất khách ạ. 그런데 그분들은 원망하지 않았어요. Nhưng mà mặc dù như vậy, họ cũng không oán trách ạ. 그분들은 신세한탄하지 않았어요. Và họ cũng đã không có than thân trách phận ạ. 그분들은 구원받은 거 후회하지도 Và 않았습니다. họ cũng không hối hận bởi vì mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 오히려 구원을 전했습니다. Mà trái lại họ còn truyền giảng tin lành ạ. 큰 희생을 치렀는데 그래도 복음을 전했습니다. Mặc dù họ đã phải chịu cái sự hy sinh lớn như vậy, dù vậy nhưng họ vẫn đã truyền giao tin lành ạ. 우리 믿음의 선배님들은요, 어려움 중에서도 복음을 전했습니다. Các bậc tiền bối đức tin của chúng ta, họ đã truyền giảng ngay cả trong khó khăn ạ. 그러니까 복음이 우리에게까지 전해질 수 있었던 겁니다. Bởi vì thế nên là tin lành mới có thể được truyền giao đến tận chúng ta ngày nay ạ. 복음을 전하다가 큰 핍박을 받았던 사람, 그 대표적인 분이 사도 바울이십니다.
Một trong những người đại diện cho những cái người mà trong lúc đang truyền giảng thì bị bắt bớ lớn đó chính là Phaolô ạ. 구원받고 사람이 완전히 달라졌죠. Sau khi mà nhận được sự cứu rỗi thì 구원받고 사람이 완전히 변했어요. sau khi nhận được sự cứu rỗi thì Phaolô đã hoàn toàn thay đổi ạ. 사도 바울이 당한 핍박이 큰 핍박들이 기록이 되어 있습니다. Và những cái cơn bắt bớ của sứ đồ Phaolô đã gặp phải thì đều là những cơn bắt bớ lớn, đều đã được ghi chép lại. 고린도후서 11장 Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 11. (23절로 26절입니다) Cô-rinh-tô 2 đoạn 11. 한 사람이 복음 전하는 것 때문에 이렇게 큰 핍박을 당한 거예요. Một người truyền giảng là Phaolô này, bởi vì truyền giảng mà đã gặp phải cái cơn bắt bớ lớn như thế này. 고린도서 11장 23절부터 26절입니다. Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 11 từ câu 23. 저희가 그리스도의 일꾼이냐 정신없는 말을 하거니와 나도 더욱 그러하도다. Họ là những đầy tớ của đấng Christ chăng? Tôi nói như một người điên, tôi còn hơn họ nữa. 자, 생각하면서 26절까지 같이 읽겠습니다. Chúng ta vừa suy nghĩ vừa đọc đến tận câu 26 nha. 내가 수고를 넘치도록 nói 하고 như người- 옥에 갇히기도 đã 더 chịu khó 많이 nhọc nhiều 하고 hơn, tù tội nhiều 매도 hơn, đòn 수없이 gọt vô kể, 맞고 nhiều 여러 lần 번 suýt 죽을 bỏ 뻔하였으니 mạng, 5 lần bị 유대인들에게 người Do Thái 40에 đánh 하나 bằng roi, 감한 매를 mỗi lần 5번 thiếu một roi 맞았으며 đầy 40, 3번 3 태장으로 lần bị đòn, 맞고 một 1번 lần bị 돌로 ném đá, 맞고 3 lần 3번 bị chìm tàu, 파선하는데 một 일주야를 đêm một ngày 기품에서 trôi giạt trên 지냈으며 biển. 여러 Trong nhiều 번 cuộc 여행의 hành trình, 강의 gặp 위험과 nguy hiểm trên 강도의 sông bến, 위험과 nguy với trộm 동족의 cướp, 위험과 nguy với dân 이방인의 bên, nguy với 위험과 dân ngoại, 시내의 nguy trong thành 위험과 phố, nguy 광야의 ngoài hoang 위험과 mạc, nguy 바다의 trên biển cả, 위험과 nguy với 거짓 형제 những 중의 kẻ giả 위험을 danh anh em. 당하고 27절 Câu 27 ạ. 또 수고하며 애쓰고 chịu khó, 여러 chịu 번 nhọc, 자지 làm 못하고 lúc thức đêm, 줄이며 chịu đói, chịu 목마르고 khát, 여러 번 bao 굶고 lần nhịn ăn, 춥고 chịu rét mướt, trần 헐벗었노라. truồng. 사도 바울도 사람입니다. Sứ đồ Phaolô cũng chỉ là con người thôi ạ. 두려운 일이 있으면 두려움을 느끼셨을 거예요. Nếu như mà gặp phải cái chuyện sợ hãi thì cũng có thể cảm thấy sợ hãi ạ. 우리가 아프면요, 그분도 아픕니다. Và nếu mà chúng ta đau đớn á, thì họ cũng đau đớn ạ. 근데 사도 바울께서는 Nhưng mà sứ đồ Phaolô thì sao ạ? 이 큰 구원을 전해야 되니까요. Bởi vì phải truyền giao cái sự cứu rỗi lớn này 이런 큰 핍박과 고통을 감내하신 거예요. mà đã cam chịu tất cả mọi cái sự bắt bớ lớn và khốn khổ lớn này ạ. 그래야 복음이 전해지니까요. Phải như thế thì tin lành mới được truyền giao ạ. 우리 한국 교회는 1983년도에 시작을 했습니다. Hội thánh ở bên Hàn Quốc á, thì đã được bắt đầu vào năm 1983 ạ. 저도 들은 얘기입니다. Và đây cũng là cái câu chuyện mà thầy được nghe lại thôi ạ. 그 당시 성도분들은요, Và lúc đó các anh chị em thánh đồ thời đó thì sao ạ? 내 집보다 내 교회당이 먼저였어요. Thì đã coi nhà của hội thánh ưu tiên trước hơn là nhà của mình ạ. 집을 살 수 있는 돈이 있습니다. Mặc dù có tiền để có thể mua nhà, 근데 교회가 먼저니까. nhưng mà tại vì hội thánh là trước ạ. 사람들은 외모를 보잖아요. Thường thì con người thì hay nhìn vào ngoại hình đúng không ạ? 또 교회당이 좀 크고 멋있어야 좀 보지 않겠습니까? Thế nên là chẳng phải là nhà hội thánh phải rộng và to thì người ta mới nhìn thấy được đúng không ạ? 말씀 듣자고 데려왔는데 어디 방 하나 화장실 있고 뭔가 누추한 곳에서 말씀 들으면 경계할 수 있잖아요. Bởi vì nếu như mà rủ người ta nghe bài giảng rồi dẫn người ta đến mà lại cho người ta vào một cái phòng nhỏ nghe bài giảng hay là ngồi vào nhà vệ sinh, ngồi cái phòng nhỏ như cái nhà vệ sinh thế vậy thì người ta có thể cảnh giác đúng không ạ? 그리고 기존에 있는 건물들은 우리가 교회로 쓰기에 불편한 부분도 많거든요. Rồi những cái nhà hội thánh á, trước đó mà chúng ta sử dụng đó thì 이미 구조가 이렇게 설계가 돼 있기 때문에 교회당으로 쓰는데 불편함이 있는 거예요. tại vì nó đã được xây dựng với cái cấu trúc sẵn có của người ta rồi nên là rất là khó để cho chúng ta có thể sử dụng giống như là nhà hội thánh được ạ. 그래서 우리 믿음의 선배님들은 Thế nên là các bậc tiền bối của đức tin chúng ta ấy ạ, 열심히 벌어서 교회당 세우는 일에 교회를 위해서 헌금하셨습니다. các anh chị em trước đó đã thực sự là chăm chỉ kiếm tiền rồi dâng hiến cho hội thánh á, và xây dựng nhà hội thánh thật lớn ạ. 이유는 단 한 가지예요. Lý do chỉ có một điều duy nhất thôi ạ, 복음 때문입니다. đó là vì tin lành ạ. 더 많은 분들이 편안한 분위기에서 복음을 들을 수 있도록 헌신하신 거예요. Đó là hiến thân như vậy để cho có thêm nhiều người hơn nữa có thể được nghe lời của Chúa, học lời của Chúa thoải mái nhất ạ. 우리 하노이 교회 후원교회는 금산교회 춘천교회입니다. Hội thánh mà hỗ trợ cho hội thánh Hà Nội của chúng ta đó chính là hội thánh Kim San và hội thánh Chuncheon ạ.
그 교회 대부분의 분들은 우리 이름을 몰라요. Và đa phần các anh chị em ở hai hội thánh đó thì đều không biết tên của chúng ta là gì 우리 얼굴을 몰라요. và cũng không biết mặt của chúng ta như thế nào ạ. 그런데 Tuy nhiên, 저에게 헌금을 보내주세요. các anh chị em đó vẫn gửi tiền dâng hiến cho chúng ta. 돈 버는 게 힘들잖아요. Cái việc kiếm tiền thì khó mà đúng không ạ? 힘들게 번 돈을 얼굴도 모르고 이름도 모르는 우리를 위해 보내줍니다. Một cái số tiền khó khăn lắm mới kiếm được đó nhưng mà lại gửi chi viện cho chúng ta, là những người mà thậm chí họ còn không biết mặt cũng không biết tên ạ. 왜요? Tại sao ạ? 그래야 이 큰 구원이 전해지거든요. Phải như vậy ạ, thì cái sự cứu rỗi lớn như thế này mới được truyền giao đi ạ. 이 베트남에 있는 분들이 이 큰 구원을 깨닫게 그렇게 하기 위해서 그걸 원하니까 돈을 보내주시는 거예요. Bởi vì mong muốn rằng người Việt Nam sẽ có thể nhận biết và đón nhận được cái ơn cứu rỗi lớn dường ấy mà đã dâng hiến như thế ạ. 이 복음이 이미 너에게 이름해. Sự cứu rỗi này đã được kết quả trong anh em ạ. 이 복음이 우리에게 이르기까지 전해지기까지 많은 분들의 희생과 수고가 있었습니다. Tức là gì ạ? Tức là để cái tin lành này được truyền giao đến với chúng ta thì đã có rất là nhiều cái sự hy sinh và vất vả của nhiều người rồi đấy ạ. 여러분 전도 해보려고 하시면 아실 거예요. Nếu như mọi người đã thử truyền giảng rồi thì mọi người sẽ hiểu được điều đó. 얼마나 큰 용기가 필요한지, Cần cái sự dũng cảm biết bao nhiêu ạ. 얼마나 큰 사랑이 필요한지. Rồi cần cái tình yêu thương lớn biết bao nhiêu ạ. 전도를 하는 중에 있는 분은 아실 거예요. Những ai mà đang truyền giảng thì sẽ hiểu được điều này ạ. 한 사람이 구원받기까지 내가 얼마나 인내하고 수고해야 되는지. Để cho một người có thể nhận được sự cứu rỗi thì mình phải chịu sự vất vả và nhẫn nại biết bao nhiêu ạ. 우리 믿음의 선배님들이 그런 큰 희생을 치러주셨습니다. Và các bậc tiền bối đức tin của chúng ta, họ đã chịu cái sự hy sinh lớn như thế vậy ạ. 그러니까 내가 편안하게 이 말씀을 듣고 구원받을 수 있었어요. Thế thì mình mới có thể thoải mái mà được nghe lời của Chúa rồi nhận được sự cứu rỗi như thế này ạ. 여러분들은 현재 복음을 위해서 어떤 희생을 치르고 계십니까? Và hiện tại thì mọi người đang chịu cái sự hy sinh gì cho công việc truyền giao tin lành ạ? 지금 Bây giờ ạ. 이 복음이 전해지기 위해서 어떤 수고를 하고 계십니까? Và bây giờ thì mọi người đang chịu cái sự vất vả nào cho cái công việc để tin lành được truyền giao đi ạ? 그리고 나에게 이 복음을 전해준 사람은요, 큰 절제가 있었고 큰 인내가 있었습니다. Và đối với cái người mà đã truyền giảng cho chúng ta thì họ đã có cái sự 나에게 전해준 사람. đối với cái người mà đã truyền giảng cho mình ấy thì cái người đó đã có cái sự tiết độ lớn biết bao, rồi có cái sự kiên nhẫn lớn biết bao ạ. 고린도전서 9장입니다. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô 2. 고린도전서 9장 Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 9 ạ. 19절, Đoạn 9 câu 19 ạ. 19절. Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 9 câu 19 ạ. 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. Nếu như mọi người đã tìm thấy thì chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 내가 dù rằng 모든 với mọi 사람에게 người, tôi là người 자유하였으나 tự do, 스스로 nhưng 모든 tôi đã tự 사람에게 trở thành 종이 nô 된 lệ 것은 cho mọi người 더 많은 để có 사람을 thể chinh phục 얻고자 thêm nhiều 함이라. người. 스스로 종이 된 것은 Tự trở thành nô lệ ạ. 사도 바울은 자유자입니다. Sứ đồ Phaolô là một người tự do ạ, 사도입니다. là một sứ đồ ạ, 근데 스스로 종이 됐어요. nhưng mà đã tự trở thành một nô lệ ạ, 전도하기 위해서요. để truyền giảng được đấy ạ. 자기의 자유를 다 사용하지 않았어요. Đã không có sử dụng hết cái sự tự do mình có ạ, 종처럼 mà sống giống như một nô lệ ạ, 내가 전도할 사람들을 섬겼습니다. đã phục vụ những cái người mà mình muốn truyền giảng ạ. 내가 전도하는 그 사람이 말씀 듣고 구원받을 수 있도록 자기를 정말 종처럼 그 사람의 종처럼 했던 거예요. Thực sự là đối đãi với cái người mà mình muốn truyền giảng, cái người mà mình muốn cho họ được nghe lời của Chúa và nhận được sự cứu rỗi đó, đã đối đãi với họ giống như mình là một đầy tớ, một nô lệ vậy ạ. 우리도 그렇습니다. Và chúng ta cũng như thế vậy ạ. 내가 구원받기까지 기다려준 사람이 있습니다. Cho đến khi mình nhận được sự cứu rỗi đã có người chờ đợi mình ạ. 내가 구원받기까지 인내해준 사람이 있습니다. Và cho đến khi mình nhận được sự cứu rỗi đã có người kiên nhẫn với mình ạ. 내가 구원받을 때까지 포기하지 않은 사람이 있어요. Và cho đến khi mình nhận được sự cứu rỗi đã có người không từ bỏ mình. 내가 구원받기까지 정말 종처럼 나를 섬겨준 사람이 있습니다. Cho đến khi mình nhận được sự cứu rỗi, thực sự đã có một người đã đối đãi và phục vụ mình giống như một đầy tớ ạ. 저도 그렇습니다. Thầy cũng như thế. 제 친구가 정말 이 구원받기까지요. 정말
저를 포기하지 않아줬어요. Thực sự là bạn của thầy để cho đến khi thầy nhận được sự cứu rỗi, để cho thầy đến khi nhận biết là tin lành thì đã không có từ bỏ thầy ạ. 그 친구가 대학생인데 Và bạn đó thì là sinh viên ạ. 공부하느라 바빴을 거예요. Và có lẽ lúc đó thì rất là bận rộn bởi vì phải học tập mà. 알바하느라 바빴을 겁니다. Rồi cũng phải bận rộn bởi vì làm thêm nữa. 교제도 해야 되고 Rồi cũng phải thông công nữa. 말씀도 들어야 되고 Rồi cũng phải nghe bài giảng nữa. 봉사도 해야 되고 Rồi cũng phải phục vụ ạ. 전도도 해야 되는데 Cũng phải truyền giảng nữa. 그렇게 바쁜데 Mặc dù bận rộn như thế vậy 저를 찾아와 줬어요. nhưng mà vẫn luôn tìm đến thầy ạ. 큰 일이 있을 때마다 Mỗi khi mà có chuyện lớn xảy ra, 밥을 사줬습니다. mua cơm cho thầy, 연락을 해줬습니다. liên lạc với thầy. 어느 날 이메일함을 정리하다 보니까 이 친구가 꾸준히 저에게 이메일을 보내줬어요. Rồi có một ngày nọ thì thầy sắp xếp lại những cái email á, thì thấy được rằng bạn ấy thì đã đều đặn gửi email cho thầy ạ. 야, 그때는 몰랐습니다. Mặc dù lúc đó thì không biết ạ, 그 친구가 얼마나 큰 희생을 치르고 있는지. không biết được rằng bạn của mình đã phải chịu cái sự hy sinh lớn biết bao ạ. 근데 그 친구는요, 제가 구원받기까지 정말 구원해줬어요. 강권해줬어요. Nhưng mà cho đến khi mà thầy nhận được sự cứu rỗi thì bạn của thầy thực sự đã khuyên răn mạnh mẽ ạ. 그냥 권한 게 아니에요. Không phải là chỉ khuyên nhủ bình thường ạ, 크게 권해줬어요. mà thực sự 강권이에요. đã khuyên ép ạ, khuyên một cách mạnh mẽ ạ. 여러분들도 그런 분들이 있을 거예요. Và có lẽ là đối với mọi người đây cũng có người đã như thế vậy, đối xử như vậy với mình ạ. 나를 위해서 자신의 자유를 절제하고 우리를 위해 그 자유를 쓴 분들이 있습니다. Đã có những cái người mà tiết độ lại cái sự tự do mình có để sử dụng cái sự tự do đó cho mình, cho chúng ta đấy ạ. 그리고 그분은요, 분명히 많은 싸움 중에 우리에게 이 복음을 전해줬어요. Và những cái người đó thì họ đã truyền giao tin lành trong nhiều cái cuộc chiến đấu ạ. 많은 싸움입니다. Nhiều cuộc chiến đấu đấy ạ. 데살로니가전서 2장 Chúng ta mở sách Tesalonica nhất đoạn 2. 데살로니가전서 2장 Sách Tesalonica nhất đoạn 2 2절입니다. câu 2 ạ. 데살로니가전서 2장 2절 같이 읽겠습니다. Sách Tesalonica nhất đoạn 2 câu 2 ạ. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 너희 Nhưng 아는 như 바와 anh em 같이 biết, 우리가 dù đã chịu 먼저 đau khổ và sỉ 빌립보에서 nhục tại 고난과 Philip, 능욕을 chúng tôi vẫn mạnh 당하였으나 dạn trong Đức 우리 Chúa Trời 하나님을 để 힘입어 giao 많은 truyền cho 싸움 em 중에 tin lành 하나님의 của Đức 복음을 Chúa Trời giữa 너희에게 nhiều chống đối. 말하였노라. 많은 싸움 중에 하나님의 복음을 너희에게 말하였노라. giao truyền cho anh em tin lành của Đức Chúa Trời giữa nhiều chống đối ạ. 여러분, 하나님의 복음을 말하려면 많은 싸움을 겪어야 합니다. Thưa mọi người, để có thể truyền giao và nói về tin lành của Đức Chúa Trời thì phải trải qua nhiều cái sự chiến đấu, nhiều sự chống đối ạ. 자기 육신과 싸워야 합니다. Phải chiến đấu với thể xác của mình. 우리 육신은 쉽게 게을러집니다. Bởi vì thể xác của chúng ta rất dễ trở nên lười biếng ạ. 핑계댑니다. Rồi hay lấy cớ ạ. 두려워합니다. Rồi sợ hãi. 싸워야 돼요. Thế nên chúng ta phải chiến đấu ạ. 세상과도 싸워야 됩니다. Chúng ta cũng phải chiến đấu với thế gian này ạ. 세상과 세상에 속한 것에 빠져 있으면 복음 말 못합니다. Nếu như mà chúng ta đang bị mê mẩn và chìm đắm trong thế gian và trong những cái thứ của thế gian thì chúng ta sẽ không thể nói ra tin lành được ạ. 말 못해요. Không thể nói được ạ. 세상과 세상 것에 속해 있으면요, 거기 마음 빼앗겨 있으면 복음 말 못합니다. Nếu như đang ở trong những cái thứ của thế gian và đang bị cướp mất đi tấm lòng bởi những cái thứ của thế gian đó thì sẽ không thể nói ra được lời tin lành. 마음이 세상으로 가득 차 있으니까요, Bởi vì tấm lòng đã đầy dẫy thế gian rồi. 복음이 안 나와요. Nên là tin lành không có ra từ miệng được ạ. 마음에 있는 게 입으로 나와요. Thường thì những cái gì ở trong lòng thì sẽ ra bằng miệng ạ. 세상과도 싸워야 복음 말할 수 있어요. Thế nên chúng ta phải chiến đấu với thế gian thì chúng ta mới có thể nói ra tin lành được ạ. 마귀와도 싸워야 합니다. Cũng phải chiến đấu với ma quỷ nữa. 마귀는 우리가 복음 전하지 못하게 핍박하고요, 힘들게 합니다. Ma quỷ nó bắt bớ rồi nó khiến cho chúng ta mệt mỏi để chúng ta không truyền giao tin lành được ạ. 많은 싸움 중에 하나님의 복음을 너희에게 말하였노라. Để giao truyền cho anh em tin lành của Đức Chúa Trời giữa nhiều chống đối ạ. 육신과 싸우고 Chiến đấu với thể xác, 세상과 싸우고 chiến đấu với thế gian, 마귀와 싸워야 phải chiến đấu với ma quỷ ạ. 복음을 말할 수 있는 거예요. Thì chúng ta mới có thể nói ra tin lành được ạ. 복음을 전할 수 있는 거예요. Thì chúng ta mới có thể truyền giao được tin lành ạ. 우리 믿음의 선배님들이 이런 싸움을 싸운 겁니다. Các bậc tiền bối đức tin của chúng ta đã chiến đấu những cuộc chiến đấu như thế này ạ. 그리고 나에게 복음을 전해준 거예요. Và sau đó đã truyền giao tin lành cho mình đấy ạ. 이같이 큰 구원을 등한히 여기면 어찌 피하리요? Thì làm sao chúng ta
tránh khỏi hình phạt nếu như chúng ta coi thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy ạ. 그리고 이 큰 구원을 깨달은 사람들에게는 큰 변화가 있습니다. Và đối với những người mà đã nhận biết ra sự cứu rỗi lớn dường ấy này rồi thì sẽ có cái sự biến đổi lớn ạ. 너무나 큰 사랑이기 때문에 삶이 변하지 않을 수가 없습니다. Bởi vì đây là một cái tình yêu thương rất là lớn nên là đời sống không thể nào không thay đổi được ạ. 고린도후서 5장 Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 5 ạ. 고린도후서 5장 Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 5 ạ. 17절입니다. Câu 17 ạ. 같이 읽겠습니다. Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 5 câu 17 ạ. Chúng ta cùng đọc nha. 그런즉 Vậy nếu ai ở 누구든지 trong 그리스도 đấng 안에 Christ, 있으면 người ấy là 새로운 tạo vật mới. 피조물이라 Những gì 이전 cũ đã 것은 qua đi, 지나갔으니 nay 보라 mọi sự 새 đều 것이 trở nên mới. 되었도다. 구원받은 그리스도인에게 해당되는 말씀이에요. Đây là lời dành cho những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리스도 예수의 피로 구원을 받으면 그리스도 안에 있으면 Nếu như mà đã nhận được sự cứu rỗi nhờ huyết báu của Đấng Christ Giêsu rồi ở trong Đấng Christ Giêsu 새로운 피조물, 새로운 창조물이 됩니다. thì sẽ trở thành một tạo vật mới ạ. 새 것이 됩니다. Tức là sẽ trở thành một người mới hoàn toàn ấy ạ. 인간의 의지와 노력으로 이룰 수 없는 그런 변화의 경지에 도달해요. Và chúng ta sẽ đạt được một cái sự thay đổi, sự biến hóa mà bằng cái sức lực của con người thì không thể nào mà đạt tới được ạ. 차원이 달라집니다. Tức là hoàn toàn khác biệt đấy ạ. 보라 새 것이 되었도다. Này mọi sự đều trở nên mới ạ. 구원받기 전에 우리는요 자기중심적이었어요. Trước khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta luôn coi mình là trọng tâm ạ. 내가 중심입니다. Mình là trọng tâm ạ. 돈, 시간 쓰는 거요 내가 중심입니다. 내 위주입니다. Tiền bạc, thời gian mình luôn lấy mình là trọng tâm để tiêu xài những cái thứ đó ạ. 이 큰 구원을 깨달으면 Nhưng mà 바뀌죠. Nhưng mà khi mà mình đã nhận biết ra cái sự cứu rỗi lớn dường ấy này rồi thì mình sẽ thay đổi ạ. 자기 중심이었던 사람이 교회 중심의 사람이 되고요. Một cái người mà luôn luôn coi mình là trọng tâm đó thì bây giờ coi hội thánh là trọng tâm ạ. 자기 중심이었던 사람이 복음 중심의 사람이 됩니다. Một cái người mà coi mình là trọng tâm đó thì bây giờ coi việc chuyên gia tin lành là trọng tâm ạ. 변화가 있습니다. Đã có cái sự thay đổi đấy ạ. 변화가 없는 구원은 없습니다. Chứ không có một cái sự cứu rỗi nào là cái sự cứu rỗi không có cái sự thay đổi ạ. 없어요. Không có ạ. 큰 변화가 오게 돼 있어요. Nếu như đã nhận được sự cứu rỗi thì chắc chắn là sẽ có cái sự biến đổi lớn đến với mình ạ. 디모데전서 1장 Chúng ta mở sách Ti-mô-thê nhất đoạn 1 ạ. 13절입니다. Đoạn 1 câu 13. 사도 바울이 자기의 삶에 대해서 고백을 하는 거예요. Sứ đồ Phaolô đã bộc bạch về cái cuộc đời của mình đấy ạ. 13절 Câu 13. 내가 전에는 회방자요 핍박자요 포행자였으나 도리어 긍휼을 입은 것은 내가 믿지 아니할 때에 알지 못하고 행하였음이라. Dù trước đây ta vốn là kẻ phạm thượng, bắt bớ, sắc láo, nhưng ta đã nhận ơn thương xót vì lúc ấy ta đã hành động một cách ngu muội do lòng vô tín. 내가 전에는 Dù trước đây ạ. 아까 사도행전 8장 제가 찾아봤지 않습니까? Lúc nãy trong sách Công vụ các sứ đồ đoạn 8 chúng ta đã tìm rồi đúng không ạ? 사도 바울이 교회를 잔멸하고 집에 들어가서 예수님 믿는 사람을 감옥에 넘겨주던 그런 사람이었어요. Sứ đồ Phaolô trước đó là một cái người mà thực sự là xông vào từng nhà để kiếm ra những người nào mà tin vào Đức Chúa Giêsu rồi bỏ tù họ ạ. 하나님의 역사를 회방했고 đã chống nghịch phản nghịch lại công việc của 그리스도인들을 Đức Chúa Trời, 핍박했습니다. rồi đã bắt bớ các cơ đốc nhân ạ. 그리스도인들을 때리기까지 했어요. Và thậm chí là còn đánh cả cơ đốc nhân nữa. 그런데 그가 이 큰 구원을 받고 변했습니다. Nhưng mà một người như thế vậy sau khi nhận được sự cứu rỗi thì đã thay đổi lớn à? 바뀌었어요. Đã thay đổi đấy à? 15절 Câu 15 ạ. 믿보다 모든 사람이 받을 만한 이 말이여 그리스도 예수께서 죄인을 구원하시려고 세상에 임하셨다 하였도다. 죄인 중에 내가 괴순이라. Đây là lời chắc chắn và hoàn toàn đáng tiếp nhận. Đấng Christ Giêsu đã đến trong thế gian để cứu vớt tội nhân. Trong những tội nhân đó, ta là người đứng đầu. 바울은 자신이 큰 죄인이라는 거 알았습니다. Sứ đồ Phaolô đã nhận biết ra rằng mình là một tội nhân đứng đầu ạ. 그리스도인들을 핍박했거든요. Bởi vì Phaolô đã bắt bớ các cơ đốc nhân ạ. 예수님을 핍박한 것과 같습니다. Bắt bớ cơ đốc nhân thì không khác gì là bắt bớ Đấng Christ Giêsu rồi ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 그런 큰 죄인인 자기 같은 사람을 위해서
예수님이 이 땅에 오셨다라는 걸 깨달은 거예요. Tuy nhiên ạ, Phaolô một người như thế vậy nhưng lại đã nhận biết ra được rằng Đức Chúa Giêsu đấng mà mình đã bắt bớ đó đã vì mình mà đến trên thế gian này ạ. 그리스도 예수께서 자신을 구원하시려고 세상에 임하신 이 사실을 깨달은 거예요. Phaolô đã nhận biết ra được rằng đấng Christ Giêsu đó đã đến trên thế gian này là vì tội nhân như mình ạ. 자기는 죄인 중에 괴수인데. Và bản thân ạ, thì lại là một tội nhân đứng đầu trong các tội nhân ạ. 우리도 그렇지 않습니까? Và chẳng phải chúng ta cũng như vậy hay sao ạ? 우리가 하나님 앞에 얼마나 큰 죄인이었습니까? Trước mặt Đức Chúa Trời chúng ta là một tội nhân lớn biết bao ạ. 지금도 내 안에 얼마나 많은 죄성이 있습니까? Và ngay cả bây giờ ở trong con người của mình có nhiều biết bao nhiêu cái bản tính tội lỗi ạ. 그런 걸 다 아시고도 나를 구원해 주신 거예요. Mặc dù Chúa biết hết con người của mình như vậy nhưng mà Chúa vẫn đã cứu rỗi mình ạ. 구원의 은혜는요, 구원받고 더 크게 다가오는 것 같아요. Ân điển của sự cứu rỗi thầy thấy rằng sau khi nhận được sự cứu rỗi thì sẽ càng cảm nhận được nó gần hơn ạ. 이 세상에 저보다 선한 사람 정말 많습니다. Ở trên đời này ạ, thực sự là có nhiều người hiền lành hơn mình. 이 세상에요, 하나님 구원은 못 받았지만 하나님 열심으로 믿는 사람들 많습니다. Rồi ở trên đời này ạ, thực sự là cũng có rất nhiều người mặc dù chưa nhận được sự cứu rỗi nhưng mà họ lại rất là nhiệt thành và có cái sự chăm chỉ với Chúa ạ. 하노이 시내 어떤 교회 가보니까 일정표가 이렇게 밖에 써져 있어요. Khi mà thầy đến một cái hội thánh nọ ở Hà Nội ạ, thì ở trên trước cổng thì người ta có viết một cái bảng và viết chữ như thế này. 현지 교회예요. Là một cái hội thánh Việt Nam ấy. 새벽 기도 시간이 있어요. Nên là có cái thời gian cầu nguyện buổi sáng ạ. 제가 최근에 만났던 하이펑 어떤 분들은요, 아침 6시부터 7시까지 줌으로 성경 공부를 합니다. Rồi gần đây ấy, thì ở Hải Phòng thầy đã gặp hai người này. Thì hai người này là tức là vào buổi sáng từ 6 giờ đến 7 giờ sáng là nhóm cùng với mọi người để đọc sách Kinh Thánh vào buổi sáng. Đấy ạ. 하나님 그렇게 열심히 믿는데도 구원 못 받은 분들 많아요. Tức là có rất nhiều người mặc dù chưa nhận được sự cứu rỗi nhưng tin vào Chúa rồi họ sống chăm chỉ như thế vậy ạ. 근데 저는 구원받기 전에 그런 열심 없었거든요. Mà thầy thì trước khi nhận được sự cứu rỗi thầy không có cái sự chăm chỉ như thế. 근데 제가 구원받았어요. Nhưng mà thầy đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 여러분, 우리가 구원받았다는 거요, 진짜 큰 은혜입니다. Thưa mọi người, cái việc mà mình đã nhận được sự cứu rỗi đó là một cái điều rất là vĩ đại, to lớn đấy ạ. 나 같은 죄인 중에 괴수인 내가 구원을 받으니 변하지 않을 수가 없죠. Một người như mình, một tội nhân như mình, một tội nhân đứng đầu trong những tội nhân như mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi thì tuyệt đối không thể nào là không có cái sự thay đổi được ạ. 복음을 위해 수고하고 헌신하는 삶, 내가 구원받기 전에 꿈꿨던 삶이 아니에요. Cái đời sống mà chịu hy sinh và hiến thân vì tin lành ạ, đó là một cái đời sống mà mình chưa từng mơ thấy trước khi nhận được sự cứu rỗi ạ. 내가 원하던 삶도 아니에요. Mà cũng không phải là một cái đời sống mà mình muốn ạ. 구원을 받으면 그 방향으로 나아갑니다. Nhưng mà khi mà nhận được sự cứu rỗi rồi thì mình đi theo cái hướng đó ạ. 복음 전하기 위해서 사람들 찾아가고요. Mình đi tìm gặp người khác để có thể chuyên gia tin lành cho họ. 싫은 소리 들어도 한 번 더 권해봅니다. Rồi dù có bị người ta nói này nọ đi chăng nữa thì vẫn cố gắng để rủ thêm, khuyên thêm ạ. 원래 우리가 이런 사람 아니었어요. Vốn dĩ chúng ta không phải là những cái người như thế vậy. 성경 말씀으로 감동을 받습니다. Rồi cũng được cảm động qua lời Kinh Thánh nữa. 위로를 받습니다. Rồi cũng được an ủi nữa. 성경 말씀으로 책망을 받습니다. Rồi đôi khi cũng bị trách mắng từ lời Kinh Thánh. 원래 우리 이런 사람 아니었어요. Vốn dĩ chúng ta không phải là cái người như thế vậy. 구원받고 Nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi 달라진 거예요. thì mình đã được thay đổi đấy ạ. 구원받은 사람에게는 큰 변화가 있습니다. Đối với người đã nhận được sự cứu rỗi thì có cái sự thay đổi lớn ạ. 구원받기 전에는 가져야 행복했습니다. Trước khi nhận được sự cứu rỗi thì mình phải có cái gì đó thì mình mới thấy hạnh phúc. 놀랍게도 구원받으면 죽어도 행복할 수 있어요. Nhưng mà sau khi mình nhận được sự cứu rỗi thì một điều đáng kinh ngạc đó là khi mình cho đi thì mình lại thấy hạnh phúc ạ. 큰 구원을 깨달은 사람에게 큰 변화가 있습니다. Đối với người đã nhận biết ra sự cứu rỗi lớn lao dường ấy thì sẽ có cái sự thay đổi lớn ạ. 뿐만 아니라 큰 기쁨이 있습니다. Và không những thế còn có niềm vui lớn nữa ạ. 시편 4편 Chúng ta mở sách Thi Thiên đoạn 4 ạ. (7절입니다) Sách Thi Thiên đoạn 4 câu 7 ạ. 시편 4편 7절입니다. Sách Thi Thiên đoạn 4 câu 7 ạ. 같이 읽겠습니다. Đoạn 4 câu 7 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 주께서 내 마음에 두신 기쁨은 저의 곡식과 새 포도주의 풍성할 때보다 더하니이다.
그리스도인들에게 해당하는 말씀이에요. Đây là lời dành cho những cơ đốc nhân ạ. 여러분, 구원받기 전에는요, 곡식으로 기뻐합니다. Thưa mọi người, trước khi mọi người nhận được sự cứu rỗi thì vui mừng ạ, về lúa mì ạ. 네, 곡식, 포도주, 재물 이런 게 많으면 기뻐하죠. Khi mà có nhiều lúa mì và rượu nho, tức là khi mà của cải có nhiều thì thấy vui ạ. 근데 구원을 받으면 그 이상의 기쁨을 알게 됩니다. Nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi thì đã biết được cái niềm vui còn lớn hơn cái niềm vui đó ạ. 통장 잔고가 잔액이 많이 없어도, Cho dù là ở trong tài khoản ngân hàng không có nhiều số dư đi chăng nữa, 집이 없어도, rồi cho dù không có nhà đi chăng nữa, 차가 없어도 dù không có xe, 구원받은 그 하나만으로 기뻐할 수 있어요. nhưng mà chỉ với một cái việc là mình đã nhận được sự cứu rỗi thôi là cũng đủ để vui mừng rồi ạ. 기적입니다. Đó là một kỳ tích đấy ạ. 구원받은 그리스도인들이 누릴 수 있는 큰 기쁨이에요. Đó là cái niềm vui lớn mà chỉ những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi mới có thể tận hưởng được ạ. 주께서 내 마음에 두신 기쁨은 Chúa khiến lòng con tràn ngập niềm vui ạ. 하나님의 사랑이 우리 마음에 부어졌습니다. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời đã được tuôn đổ vào lòng chúng ta. 그 사랑이 부어지고 그 사랑을 깨달은 사람에게는 큰 기쁨이 있어요. Và đối với người mà đã được tình yêu thương của Chúa tuôn đổ vào và đã nhận biết ra tình yêu thương của Chúa đó thì sẽ có cái niềm vui lớn ạ. 예수를 너희가 보지 못하였으나 사랑하는도다. 이제도 보지 못하나 믿고 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐하니 믿음의 결국 곧 영혼의 구원을 받음이라. Dù chưa thấy Ngài, anh em vẫn yêu mến Ngài. Dù chưa gặp Ngài, anh em vẫn hân hoan trong niềm vui rạng ngời khôn tả. Vì anh em nhận được thành quả của đức tin là sự cứu rỗi linh hồn mình ạ. 영광스러운 즐거움이 구원받은 사람에게 있습니다. Cái niềm vui hân hoan rạng ngời khôn tả có ở trong người đã nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 큰 기쁨이에요. Đó là niềm vui lớn đấy ạ. 이 세상에서 맛볼 수 없는 기쁨이에요. Đó là niềm vui mà không thể nào mà nếm trải được trên đời này ạ. 형제자매들은 그런 기쁨을 유지하고 계십니까? Nhưng mà các anh chị em của chúng ta nhưng mà các anh chị em của chúng ta gần đây có đang duy trì được cái niềm vui lớn này không ạ? 네, 우리는 항상 기뻐해야 돼요. Chúng ta phải luôn luôn vui mừng ạ. 우리는 그런 기쁨을 받은 사람들이에요. Bởi vì chúng ta là những người đã nhận được cái niềm vui lớn đó rồi ạ. 내가 하나님의 자녀가 됐습니다. Mình đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời rồi 내가 ạ. 천국에 가게 됐습니다. Và mình được đi lên thiên đàng ạ. 내가 이 땅에서 하나님의 보호하심을 받고 있습니다. Và hiện tại thì mình đang được sống, nhận được cái sự bảo vệ của Đức Chúa Trời ở trên đất này ạ. 우리에게 기뻐할 수 있는 충분한 이유들이 많아요. Chúng ta có rất nhiều những cái lý do đủ để chúng ta vui mừng ạ. 그리고 구원을 받으면요, Và khi mà đã nhận được sự cứu rỗi, 내 인생 가운데 있었던 큰 고통이 은혜로 다가옵니다. thì cái cơn thống khổ đau đớn lớn nhất trong cuộc đời của mình lại trở thành cái ân điển cho mình đấy ạ. 이사야 38장 Chúng ta mở sách Ê-sai. Mấy trang nhỉ? 38장 Đoạn 38 ạ. 17절입니다. Ê-sai đoạn 38 câu 17 ạ. 이사야 38장 17절입니다. Sách Ê-sai đoạn 38 câu 17 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Này, nỗi 보옵소서 cay đắng 내게 của tôi 큰 đã trở 고통을 nên sự 더하신 bình an. 것은 Chúa đã 내게 yêu thương 평안을 linh hồn 주려 tôi, 하심이라. đem nó ra khỏi 주께서 hầm 나의 giết. 영혼을 Vì Chúa đã 사랑하사 ném mọi 멸망의 tội lỗi tôi ra 구덩이에서 sau lưng Ngài. 던지셨고 나의 모든 죄는 주의 등 뒤에 던지셨나이다. 하나님이요, 나를 너무나 사랑하세요. 나의 영혼을 사랑하사. Đức Chúa Trời rất là yêu thương mình ạ. 하나님 내가 구원받길 원하셔요. Chúa yêu thương linh hồn tôi. Chúa muốn chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 나에게 더해 주신 큰 고통이 있어요. Thế nên là Chúa mới cho thêm cái nỗi cay đắng vào trong chúng ta. 큰 고통을 더하신 것은 Này, nỗi cay đắng của tôi ạ. 다른 사람에게 없는 고통이에요. Nỗi cay đắng lớn này là cái sự đau đớn, thống khổ mà người khác không có ạ. 내가 내 인생을 내 마음대로 설계할 수 있다면 지우고 싶은 그런 고통입니다. Nếu như mà mình có thể đó là nỗi cay đắng á, mà nếu như mình có thể thiết kế được cuộc đời của mình thì mình muốn xóa ngay đi cái nỗi cay đắng đó ạ. 그 고통 때문에 인생 중에 많이 힘들었거든요. Bởi cái nỗi cay đắng đó mà cuộc đời của mình đã rất là khổ cực, mệt mỏi ạ. 근데 구원을 받으니까 그 고통이 큰 고통이요, 큰 은혜였다는 걸 알게 돼요. Nhưng mà sau khi mình nhận được sự cứu rỗi thì mình biết được rằng cái nỗi cay đắng, nỗi thống khổ lớn đó lại trở thành niềm vui cho mình ạ. 하나님께서 더해 주신 그 큰 고통이 없었다면 Nếu như không có nỗi cay đắng lớn mà Đức Chúa Trời đã
phó cho mình đó, 내 마음은 낮아지지 않았을 거예요. thì có lẽ tấm lòng của mình đã không có hạ xuống ạ. 내 심령은 가난해지지 않았을 거예요. Rồi tâm linh của mình đã không có trở nên nghèo nàn ạ. 복음에 관심이 없었을 거예요. Và có lẽ là mình cũng không quan tâm đến tin lành ạ. 근데 놀랍게도 Nhưng mà một điều đáng kinh ngạc, 내가 지우고 싶었던 그 큰 고통 때문에 nhưng mà một điều đáng kinh ngạc đó là nhờ cái nỗi cay đắng mà mình muốn xóa bỏ đi ra khỏi cuộc đời của mình đó mà 이 큰 구원을 받을 수 있었어요. mình đã có thể nhận được sự cứu rỗi lớn dường ấy này ạ. 그 큰 고통이 하나님의 큰 섭리였다는 것을 구원받고 알게 됩니다. Và sau khi nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta biết được rằng cái nỗi cay đắng lớn mà mình đã trải qua đó lại chính là một cái sự an bài mà Chúa đã thiết lập lên cho mình ạ. 기적이에요. Đó là một kỳ tích đấy ạ. 큰 변화입니다. Và đó là một cái sự thay đổi lớn ạ. 그리고 이 큰 구원을 깨달은 사람에게는요, 큰 소망이 있습니다. Và đối với người đã nhận biết ra sự cứu rỗi rồi ạ, thì có cái niềm hy vọng lớn ạ. 데살로니가 후서 2장 Chúng ta mở sách Tê-sa-lô-ni-ca 2 ạ. 16절입니다. Đoạn 2 câu 16 ạ. 데살로니가 후서 2장 16절입니다. Sách Tê-sa-lô-ni-ca 2 đoạn 2 câu 16 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 우리 주 cầu 예수 xin chính 그리스도와 Chúa chúng ta là 우리를 Đức Chúa 사랑하시고 Giêsu Christ và 영원한 Đức Chúa Trời 위로와 Cha chúng 좋은 ta, 소망을 đấng 은혜로 đã yêu 주신 chúng ta 하나님 우리 và bởi ân điển 아버지께서 ban cho chúng ta qua sự an ủi đời đời cùng niềm hy vọng tốt đẹp. 예, 여기 주 예수 그리스도와 뒤에 우리를부터요. 뒤에 은혜를 주신까지가 하나님을 수식해 주는 하나님을 꾸며 주는 말이에요. 어떤 하나님이시냐? Ở trong câu 16 này, ở phía sau có nói là Cha chúng ta, đấng đã yêu chúng ta và bởi ân điển đã ban cho chúng ta sự an ủi đời đời đấy ạ. 예, 하나님은 우리를 사랑하시고 영원한 위로와 좋은 소망을 은혜로 주신 하나님. Tức là ở đây là đang giải thích cho Đức Chúa Trời là đấng như thế nào ạ? Ngài chính là đấng yêu thương chúng ta và ban cho chúng ta sự an ủi đời đời ạ. 예, 영원한 위로입니다. Sự an ủi đời đời ạ. 이 세상의 위로는 영원하지 않아요. Sự an ủi ở trên thế gian này thì không có đời đời ạ. 누군가에게 위로를 받을 수 있습니다. Mình có thể nhận được cái niềm an ủi từ ai đó. 잠깐의 위로가 될 수 있습니다. Nhưng mà cái niềm an ủi đó thì nó có thể là tạm thời thôi, 완전한 위로는 아니에요. chứ không phải là cái niềm an ủi đời đời ạ. 근데 하나님은요, 영원한 위로를 주세요. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì an ủi chúng ta đời đời ạ. 이 땅에서도 천국에서도요. Kể cả ở trên đất này cũng như là ở trên thiên đàng ạ. 하나님의 위로는 우리 마음을 충분히 변화시켜 줄 수 있습니다. Sự an ủi của Đức Chúa Trời đủ để khiến lòng của chúng ta thay đổi ạ. 잠언 14장 32절에요. 악인은 그 환난에 엎드려져도 의인은 그 죽음에도 소망이 있느니라. Ở trong sách Châm ngôn đoạn 14 câu 32 thì có cái lời nói rằng kẻ ác bị sụp đổ vì sự gian ác mình, nhưng người công chính trong khi chết vẫn có nơi ẩn náu ạ. 의인은 그 죽음에도 소망이 있느니라. Tức là người công chính á, dù chết vẫn có niềm hy vọng ạ. 여러분 원래 소망이라는 것은 구원받지 않은 사람들에게 소망은요. 죽으면 그 소망이 다 없어지는 거예요. Thưa mọi người, đối với những người mà chưa nhận được sự cứu rỗi thì khi mà chết đi thì mọi niềm hy vọng của họ đều sẽ tan biến hết ạ. 다 없어지는 거, 다 사라지는 거예요. Đều tan biến hết ạ, không còn gì nữa ạ. 근데 그리스도인은 Nhưng mà cơ đốc nhân thì sao ạ? 죽는 그날 Vào chính cái ngày mình chết ạ, 소망이 이루어진 날입니다. thì chính là cái ngày mà niềm hy vọng của mình được hoàn thành ạ. 천국에서의 생활이 시작된 날이에요. Và là cái ngày mình được bắt đầu sống ở trên thiên đàng ạ. 그리스도에게 주신 큰 소망입니다. Đó chính là cái niềm hy vọng lớn mà Đấng Christ đã ban cho chúng ta. 이같이 큰 구원을 등한히 여기면 어찌 피하리요? Thì làm sao chúng ta tránh khỏi hình phạt nếu chúng ta coi thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy ạ? 크신 하나님께서 큰 사랑을 우리에게 베풀어 주셨습니다. Đức Chúa Trời cao cả, Ngài đã ban cho chúng ta tình yêu thương to lớn ạ. 예수님께서 큰 희생을 치르셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu đã chịu sự hy sinh lớn ạ. 믿음의 선배님들이 큰 수고를 하셨습니다. Và các bậc tiền bối của đức tin đã phải chịu cái sự vất vả lớn. 하나님은 구원을 통해서 우리에게 큰 기쁨과 소망과 행복을 주십니다. Và Đức Chúa Trời thì thông qua cái sự cứu rỗi lớn này để ban cho chúng ta niềm vui lớn và niềm hy vọng lớn ạ. 그러니까 이 큰 구원을 등한히 여기면 무시하면요. Nhưng nếu con người lại coi thường và xem nhẹ ơn cứu rỗi lớn dường ấy, 형벌을 받을 수밖에 없는 거예요. thì họ không thể không chịu hình phạt lớn ạ.
하나님의 큰 사랑을 무시했거든요. Bởi vì đã coi thường ơn cứu rỗi của Chúa. 그 큰 구원을 등한히 여긴 구원 안 받은 사람들 있잖아요. Có những cái người mà chưa nhận được sự cứu rỗi là những cái người mà coi thường sự cứu rỗi lớn ấy. 그들은 하나님의 큰 사랑을 무시한 거예요. Họ là những người mà xem thường, coi thường tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 예수님의 큰 희생도 무시한 거예요. Và cũng coi thường luôn cả cái sự hy sinh lớn của Đức Chúa Giêsu. 자기에게 복음을 전해준 사람의 큰 절제와 인내도 무시한 거예요. Rồi cũng coi thường cả cái sự tiết độ và sự kiên nhẫn lớn của người đã truyền giải cho mình nhé. 그러니까 남는 것은 큰 형벌밖에 없습니다. Thế nên cái còn lại với bản thân thì không ngoài gì khác, đó chính là cái hình phạt lớn đó. 데살로니가후서 1장 Chúng ta mở sách Thessalonica 2, 9절입니다. đoạn 1 câu 9. 같이 읽겠습니다. Thessalonica 2 đoạn 1 câu 9 á, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 1장 9절입니다. Đoạn 1 câu 9 á. 이런 họ sẽ 자들이 chịu 주의 hình 얼굴과 phạt 그의 hủy 힘의 diệt đời 영광을 đời, 떠나 phân cách khỏi sự 영원한 hiện diện của 멸망의 Chúa 형벌을 và vinh quang của 받으리로다. quyền năng Ngài. 영원한 멸망의 형벌을 받으리로다. Họ sẽ chịu hình phạt hủy diệt đời đời ạ. 죽는 순간 영원한 고통이 시작되는 거예요. Tức là ngay khoảnh khắc mà họ chết đó thì họ sẽ bắt đầu cái hình phạt hủy diệt đời đời ạ. 영원한 형벌입니다. Đó là sự hình phạt. 지옥 đó, 고통은 큰 고통이에요. đó là hình phạt đời đời. Và cái sự đau đớn ở dưới địa ngục là cái sự đau đớn lớn mãi mãi ạ. 예수님께서 지옥에 대해 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã nói về địa ngục ạ. 네 손이 너를 범죄케 하거든 찍어버리라. Nếu như tay con gây cho con phạm tội hãy chặt nó đi ạ. 불구자로 영생에 들어가는 것이 두 손을 가지고 지옥 꺼지지 않는 불에 들어가는 것보다 나으니라. Vì thà cụt một tay mà vào sự sống còn hơn đủ cả hai tay mà sa vào hỏa ngục trong lửa chẳng hề tắt ạ. 내 발이 너를 범죄케 하거든 찍어버리라. Nếu chân con gây cho con phạm tội hãy chặt nó đi ạ. 절뚝발이로 영생에 들어가는 것이 두 발을 가지고 지옥에 던지는 것보다 나으니라. Vì thà cụt một chân mà vào sự sống còn hơn đủ cả hai chân mà bị ném vào hỏa ngục ạ. 만일 내 눈이 너를 범죄케 하거든 빼어버리라. Còn nếu mắt con gây cho con phạm tội hãy móc nó đi. 한 눈으로 하나님 나라에 들어가는 것이 두 눈을 가지고 지옥에 던지는 것보다 나으니라. Vì thà chột mắt mà vào vương quốc Đức Chúa Trời còn hơn đủ cả hai mắt mà bị ném vào hỏa ngục ạ. 여러분 이 세상 고통은요. Thưa mọi người, cái sự đau đớn ở trên đời này á 신체 일부의 고통이에요. thì chỉ là một cái sự đau đớn trên một phần của cơ thể mà thôi ạ. 잠시 고통이에요. Và đó chỉ là cái sự đau đớn tạm thời ạ. 지옥 고통은요. Nhưng mà cái sự đau đớn ở dưới địa ngục thì sao ạ? 온 몸의 고통이에요. Thì đó là cái sự đau đớn toàn thân ạ, 혀까지요. đến cả lưỡi ạ. 부자가 지옥에서 혀에 물 한 방울 적셔달라고 부탁을 했습니다. Người giàu ở dưới địa ngục ạ đã xin nhúng một đầu ngón tay vào giọt nước và nhỏ cho lưỡi mình, đúng không ạ? 온 몸의 고통이고 영원한 고통이 지옥 고통입니다. Cái sự đau đớn ở dưới địa ngục đó là cái sự đau đớn toàn thân và là sự đau đớn mãi mãi ạ. 그 지옥에 있던 부자가요. 지옥을 한마디로 정의했습니다. Và người giàu ở dưới địa ngục ạ thì đã nhờ vả đúng một điều ạ. 정의. Đã định nghĩa đúng một điều như này. 이 고통받는 곳. Nơi khổ hình này ạ. 이 고통받는 곳이 지옥이에요. Nơi khổ hình này chính là địa ngục đấy ạ. 지옥의 고통이 그래요. Bởi vì cái sự đau đớn ở dưới địa ngục là như thế vậy ạ. 큰 사랑을 배척한 대가입니다. Đó là cái giá phải trả cho cái việc đã từ chối và chống nghịch lại tình yêu thương lớn dường ấy ạ. 그리고 지옥은요. 큰 절망의 장소예요. Và địa ngục là nơi sẽ có cái sự tuyệt vọng lớn ạ. 소망이 없어요. Không có niềm hy vọng ạ. 나올 수가 없거든요. Bởi vì không thể thoát ra khỏi ạ. 여러분 2차 세계대전 때 유대인들이 정말 악랄하게 학살당했습니다. Thưa mọi người, vào cuộc chiến tranh thế giới thứ hai thì những người Do Thái họ đã bị thảm sát một cách rất là độc ác và tàn nhẫn ạ. 잔인하게 살해됐어요. Họ đã bị sát hại rất là tàn nhẫn ạ. 그래도 그들에게 소망이 있었어요. Mặc dù như vậy họ vẫn có niềm hy vọng ạ. 내 마음의 두려움과 눈에 보는 것으로 인하여 아침에는 이르기를 아하 저녁이 되었으면 좋겠다 할 것이요 저녁에는 이르기를 아하 아침이 되었으면 좋겠다 하리라. Buổi sáng anh em sẽ nói ước gì đêm đến, buổi chiều thì anh em lại nói ước gì trời sáng, vì nỗi khiếp sợ tràn ngập lòng anh em và vì những gì mắt anh em trông thấy. 포로 수용소 생활이 얼마나 힘들었겠어요. Cái đời sống mà
giam ở trại tập trung đó bị lưu đày như thế vậy thì khổ biết bao nhiêu ạ. 저희 지난번에 같이 영화 봤지 않습니까? Chẳng phải là lần trước chúng ta đã xem phim rồi đúng không ạ? 아침에는 너무 힘드니까 이제 일해야 되고 너무 고통스러우니까 차라리 빨리 밤이 되면 좋겠다. Buổi sáng á, thì phải làm việc vất vả rất là mệt, thế nên là mong muốn ước gì đến tối ạ. 밤이 되면 너무 피곤하니까요. 빨리 내일 아침에 그냥 좀 끼니거리라도 뭐 하나 더 먹으면 좋겠다. 빨리 아침이 되면 좋겠다. Rồi buổi tối thì rất là mệt và đói á, thế nên là mong muốn là nhanh chóng để đến sáng mai thì dẫu sao cũng sẽ được cho phần ăn để ăn. 그래도 소망이 있는 거예요. Tức là dẫu vậy nhưng vẫn có niềm hy vọng ạ. 지옥엔 소망이 없어요. Nhưng mà ở dưới địa ngục thì không có niềm hy vọng ạ. 그 고통의 시간이 영원해요. Và cái thời gian phải chịu cái sự đau đớn đó là mãi mãi ạ. 그리고 지옥은요 큰 후회의 장소입니다. Và địa ngục là nơi phải hối hận lớn ạ. 슬피 울며 이를 갈미 있으리라. Nơi có khóc lóc và nghiến răng ạ. 여러분 말씀을 들어본 사람이 구원받지 못하고 지옥에 간다면 얼마나 크게 후회할까요? Cho mọi người, những cái người mà đã được nghe lời, từng được nghe lời của Chúa rồi nhưng mà không nhận được sự cứu rỗi rồi đi xuống địa ngục ạ, thì họ sẽ hối hận lớn biết bao nhiêu ở dưới địa ngục ạ. 왜 내가 그때 진지하게 구원 문제를 생각하지 않았을까 후회할 겁니다. Có lẽ là họ sẽ hối hận rằng tại sao lúc đó mình lại không có nghe nghiêm túc rồi suy nghĩ nghiêm túc về lời của Chúa. 왜 그때 말씀을 대충 들었을까 후회할 겁니다. Rồi sẽ hối hận rằng tại sao lúc đó mình lại nghe bài giảng đại khái như vậy. 자신의 생애를 저주할 거예요. Và chắc chắn là sẽ nguyền rủa về cái 자신의 생의 삶. nguyền rủa về cái đời sống của mình, cuộc đời của mình. 예수님께서 지옥 간 가룟 유다에게 차라리 저는 태어나지 않는 게 저에게 좋을 뻔했다고 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã nói về Judas Iscariot rằng thà nó không được sinh ra thì hơn ạ. 왜냐면요. Tại vì sao? 이 세상 사는 게 수고예요. Tại vì cái việc sống ở trên thế gian này là khổ rồi ạ. 하루하루 살아가는 게 고통입니다. Mỗi ngày sống như vậy là khổ hình rồi ạ, là đau đớn rồi ạ. 돈을 벌어야 되니까 일을 해야 되죠. Phải kiếm tiền rồi phải làm việc đúng không ạ? 이 몸뚱이는 늙어가고 있습니다. Rồi cái cơ thể này thì ngày càng già đi. 날이 갈수록 말을 안 들어요. Vâng ạ, thời gian càng trôi đi thì nó càng không nghe lời mình nữa. 아픈 데가 많아져요. Rồi đau nhiều chỗ, đau ốm bệnh tật. 우리는 사람들 안에 살고 있습니다. 인간관계에 갈등이 있어요. Rồi chúng ta lại sống ở giữa con người với con người nữa, lại phát sinh ra nhiều những cái mối vấn đề mâu thuẫn giữa người với người. 사는 게 수고예요. Chính cái việc sống thôi là khổ rồi ạ. 그런데 Tuy nhiên, 죽음 이후에는 sau khi nhận được sự cứu rỗi 완전한 고통과 수고로 들어가는 거예요. thì sẽ 완전한 수고. sau 죽으면요. 죽음 이후에. Nhưng mà sau khi chết đi thì sẽ phải rơi vào cái địa ngục, là cái nơi mà hoàn toàn có cái sự đau đớn và khổ cực mãi mãi ạ. 이같이 큰 구원을 등한히 여긴 결과입니다. Đó chính là cái hậu quả cho việc coi thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy đấy ạ. 여러분, 그러니까 우리 그리스도인들에게도요 큰 책임이 있는 거예요. Thế nên đối với cơ đốc nhân chúng ta thì cần phải có cái trách nhiệm lớn ạ. 이같이 큰 구원을 전할 수 있는 사람들이 바로 우리 그리스도인들입니다. Những cái người mà có thể truyền giao được cái sự cứu rỗi lớn dường ấy này chính là cơ đốc nhân chúng ta đấy. 이 큰 구원을 우리에게 맡기신 거예요, 하나님께서. Đức Chúa Trời đã giao phó cái sự cứu rỗi lớn dường ấy này cho chúng ta rồi ạ. 디도서 1장입니다. Chúng ta mở sách Tít ạ. Đoạn 1 ạ. 디도서 1장 Sách Tít đoạn 1. Sách Tít đoạn 1 câu 3. 예, 같이 읽겠습니다. 3절. Sách Tít đoạn 1 câu 3 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 자기 vào đúng 때에 thời 자기의 điểm Ngài 말씀을 đã 전도로 bày tỏ lời 나타내셨으니 của Ngài qua 이 việc giao 전도는 giảng mà 우리 ta đã 구주 được 하나님의 ủy thác 명대로 theo lệnh 내게 của Đức Chúa 맡기신 Trời, 것이라. cứu Chúa chúng 이 ta. 전도는 내게 맡기신 것이라. Việc giao giảng đã được ủy thác ạ. 우리에게 위탁하셨다고 했습니다. Ở trong này thì đã nói là Chúa đã ủy thác cái việc giao giảng tin lành cho chúng ta. 우리에게 이 큰 복음을 전하라고 부탁하셨습니다. Chúa đã nhờ vả chúng ta hãy truyền giao tin lành này đi ạ. 우리에게 큰 책임이 있는 거예요. Nên chúng ta có trách nhiệm lớn đấy ạ. 예수님께서 부활하신 다음에 제자들에게 말씀하셨습니다. Sau khi Đức Chúa Giêsu phục sinh, Ngài đã nói với các môn đồ như thế này. 너희가 네 죄든지 사하면 사하여질 것이요 네 죄든지 그대로 두면 그대로 있으리라. Nếu các con tha tội cho những người lân cận của mình thì tội các con sẽ được tha. 무슨 말씀일까요? Lời đó có ý là gì ạ? 우리가 복음을 전해서 그분들이 구원받으면 천국에 갈 수 있는 거고요. Tức là nếu như mà chúng ta truyền giao tin lành thì họ có thể nhận được sự cứu rỗi và được đi vào thiên đàng ạ. 네 죄든지 그대로 두면 우리가 복음을 전하지 않아서 그들이 구원을 깨닫지 못하면 그 죄 형벌을 주에서 받는다는 거예요. Nhưng mà nếu như mà các con không tha tội cho người ta thì có nghĩa là tức là không truyền giảng cho người ta
không truyền giáo cho người ta 그러면 그들이 형벌을 받는 거예요. thì họ sẽ phải chịu cái hình phạt ạ. 사람이 천국 가고 천국 가고 지옥 가고가요. 정말 우리에게 달려 있는 거예요. Thực sự là cái việc mà người ta có nhận được sự cứu rỗi và lên được thiên đàng hay không là nó phụ thuộc vào chúng ta đấy ạ. 우리가 복음을 전해주면 천국 갈 수 있습니다. Nếu như chúng ta truyền ra tin lành thì họ sẽ nhận được sự cứu rỗi. 우리가 침묵하면요. Nhưng mà nếu chúng ta im lặng thì sao? 그들은 복음을 들을 수가 없어요. Thì họ sẽ không thể nghe được tin lành ạ. 듣지 못하니까 믿을 수가 없어요. Không được nghe thì không thể tin được ạ. 이 귀한 복음을 하나님이 우리에게 맡겨주신 Tin 거예요. lành quý giá này Đức Chúa Trời đã giao cho chúng ta rồi đấy ạ. 그러니까 바울은요 큰 근심이 있었습니다. Thế nên là sứ đồ Phaolô đã có cái sự lo lắng lớn ạ. 로마서 9장 Sách Roma đoạn 9 ạ. 일절입니다 1절, 로마. 2절. Đoạn 9 câu 1 câu 3. Câu 1 câu 2. 네, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nha. 내가 Trong 그리스도 đấng Christ tôi 안에서 nói sự thật, 참말을 tôi 하고 không nói 거짓말을 dối, lương tâm 아니하노라. tôi cũng làm 내게 chứng 큰 cho tôi 근심이 있는 trong Đức 것과 Thánh Linh 마음에 rằng 그치지 tôi 않는 buồn bã 고통이 있는 lòng 것을 đau xót 내 triển miên. 양심이 성령 안에서 나로 더불어 증거하노니. 바울은요 큰 근심이 있었어요. Sứ đồ Phaolô đã có cái sự buồn bã lớn ạ. 예, 여러분들은 요즘 어떤 근심을 하고 계십니까? Mọi người gần đây thì buồn bã và lo lắng lớn vì điều gì ạ? 여러분 근심과 관심은 연결돼 있어요. Thưa mọi người ạ, cái việc mà lo lắng với sự quan tâm nó có kết nối với nhau đấy ạ. 솔로몬의 재판을 기억하실 거예요. Và chắc là chúng ta cũng nhớ cái sự phán xét của Salomon ạ. 두 여자가 한 아이를 두고 서로 자기 아들이라고 우깁니다. Hai người phụ nữ để một cái đứa trẻ ra đó và cứ khăng khăng đứa trẻ đó là của mình ạ, là con của mình ạ. 솔로몬이요. 그래? 그러면 둘로 나눠서 서로 나눠 갖게 해라라고 했습니다. Rồi sau đó thì Salomon đã nói rằng vậy hãy đứa trẻ ra làm đôi rồi chia cho hai người ạ. 그 주위에 있는 많은 사람들, 그 안에 많은 사람들 중에 딱 한 사람의 마음에 불이 붙었어요. Nhưng mà trong số đám đông người như vậy chỉ đúng có một người cảm thấy rất là đau lòng đến mức mà ruột gan như kiểu đứt ra ấy. 그 아이의 엄마입니다. Đó chính là mẹ của đứa trẻ đó ạ. 아이의 생사에 내 관심이 있으니까 큰 일을 당하게 생기니까요. 마음에 불이 붙었던 거예요. Bởi vì đứa trẻ bây giờ nó gặp cái vấn đề về sinh tử rồi, là sự sống còn của nó là đang nguy hiểm rồi á. Thế là người mẹ giống như kiểu cháy ruột cháy gan ạ. 어떤 사람은 관심 있는 축구팀이 이기면 기뻐합니다. Ai đó thì vui mừng khi mà cái đội bóng mà mình quan tâm thắng ạ. 지면 근심해요. Buồn nếu mà họ thua thì buồn ạ. 축구를 안 보는 관심 없는 사람은 관심이 없어요. Còn người mà không quan tâm đến bóng đá thì cũng không thấy buồn. 네. 투자하고 있는 주식이 오르면 기뻐합니다. Nếu như mà cái chứng khoán mà mình đang đầu tư nó đang tăng cao thì thấy vui. 떨어지면 근심해요. Rồi khi mà nó rớt xuống thì mình lại lo lắng. 내가 더 많은 투자했을수록 올라가면 기뻐하고 떨어지면 근심할 겁니다. Mình càng đầu tư vào bao nhiêu thì khi mà nó càng tăng thì mình càng vui. Còn khi mà nó càng rớt thì mình càng thấy buồn. 근심과 càng thấy lo lắng. 관심은 연결이 돼 있어요. Lo lắng khi mà cái sự lo lắng và sự quan tâm và sự lo lắng nó có kết 큰 nối với nhau đấy 근심은요, ạ. 큰 관심에서 출발합니다. Cái sự lo lắng lớn thì xuất phát từ cái sự quan tâm lớn ạ. 우리의 근심은 무엇입니까? Vậy thì cái sự quan tâm, sự lo lắng của chúng ta là gì ạ? 바울의 관심은 무엇이었습니까? Và cái sự quan tâm của sứ đồ Phaolô là gì ạ? 예, 이스라엘 사람들이 구원받는 거였어요. Đó là việc mà những người dân Israel nhận được sự cứu rỗi ạ. 이스라엘 사람들이 구원을 못 받으니까요, 마음에 큰 근심이 있었던 거예요. Bởi vì dân Israel không nhận được sự cứu rỗi nên là trong lòng của Phaolô có sự buồn bã lớn, tức là có cái sự lo lắng lớn đấy ạ. 바울은요, 하나님을 닮은 사람이에요. Sứ đồ Phaolô là một người mà giống với Chúa. 하나님의 마음이 바울의 마음에 있었습니다. Tấm lòng của Đức Chúa Trời đã có ở trong tấm lòng của Phaolô ạ. 영혼들이 구원받지 못하는 것 때문에 크게 근심했어요. Bởi vì linh hồn không nhận được sự cứu rỗi, thế nên là trong tấm lòng đã có cái sự lo lắng buồn bã lớn ạ. 우리에게도 있어야 될 근심입니다. Và đây cũng chính là cái sự lo lắng mà chúng ta cần phải có ạ. 그리고요, 한 영혼이 구원받는 거는요, 하나님께
큰 기쁨이 됩니다. Và việc mà một linh hồn nhận được sự cứu rỗi thì sẽ trở thành niềm vui lớn đối với Đức Chúa Trời ạ. 한 사람이 구원받는 것보다 하나님을 기쁘시게 해주는 일이 없어요. Không có một cái việc nào có thể làm Đức Chúa Trời vui lòng hơn cái việc một linh hồn nhận được sự cứu rỗi ạ. 탕자가 아버지께 돌아오는 그 일을 통해서 알려주셨습니다. Và Chúa đã cho chúng ta biết được cái điều đó thông qua cái câu chuyện về một đứa con hoang đàng ạ, trở về với cha đấy ạ. 아버지 재산을 가지고 먼 나라로 가서 다 탕진해 버렸어요. Đứa con trai này nó đã lấy tiền của người cha như vậy rồi đi đến một cái nơi xa và phung phí hết tiền của đó. 그 나라에 큰 가뭄이 들었습니다. Và ở đất nước đó thì đã xảy ra nạn đói lớn ạ. 아들이 갈 곳이 없어요. Và đứa con trai này không còn nơi nào để đi nữa. 그 누가 챙겨주지도 않아요. Rồi cũng không ai chăm sóc nó nữa. 아들이 아버지께로 돌아옵니다. Và đứa con trai này đã trở về với cha của mình ạ. 근데 아버지가요 너무 기뻐했어요. Và người cha thì rất là vui mừng ạ. 아버지는 아들의 죄를 묻지도 따지지도 않았습니다. Và người cha cũng không có hỏi tội con nữa ạ. 아버지는 아들을 그냥 받아줬어요. Và người cha đã cứ chấp nhận con như vậy ạ. 아버지는 너무 기뻐했습니다. Và người cha rất vui mừng ạ. 이 내 아들이 죽었다가 다시 살아났으며 내가 잃었다가 다시 얻었노라. Vì con ta đây đã chết mà bây giờ lại sống, đã mất mà bây giờ tìm lại được. 여러분 이 아버지 기쁨이 얼마나 컸을까요? Cái niềm vui của người cha này lớn biết bao ạ. 부모님 되신 분들은 생각해 보세요. Những ai mà đã thành bố thành mẹ rồi hãy thử nghĩ mà xem ạ. 아들이 병이 있어서 그 병 때문에 오랫동안 고생합니다. Ví dụ như con trai của mình mắc bệnh và bởi cái căn bệnh đó mà nó phải chịu cái sự đau đớn trong một khoảng thời gian dài. 그런 자식을 옆에서 바라보던 부모의 마음은 어떻겠어요? Thế thì tấm lòng của người bố người mẹ ở bên cạnh khi mà trông nom con như thế vậy thì sẽ cảm thấy thế nào ạ? 근데 어느 날 아들이 깨끗하게 완전히 다 나은 거예요. Nhưng mà đột nhiên một ngày nọ thì đứa con trai hoàn toàn bình phục khỏi hẳn bệnh ạ. 부모님이 얼마나 기쁘겠습니까? Thế thì bố mẹ sẽ cảm thấy vui mừng biết bao nhiêu ạ? 딸이 구원받았다고 하는데 신앙의 변화가 전혀 없어요. Con trai con gái của mình nói rằng là nó đã nhận được sự cứu rỗi rồi, nhưng mà trong đời sống của nó chẳng có sự thay đổi gì hết. 평소에 말씀을 읽지 않아요. Ngày thường thì cũng chẳng buồn đọc sách kinh thánh, 교제에 관심이 없어요. cũng không quan tâm đến việc thông công nhóm học. 대화를 해보니까 입에서 하나님 얘기가 나오지 않아요. Rồi khi mà nói chuyện với nó thì từ miệng của nó ra chẳng có cái lời nào nói về Chúa. 그런 자녀를 바라보는 부모님들은요, 구원받은 그리스도인들은 마음이 편치 않을 겁니다. Thế thì đối với những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi làm bố làm mẹ như thế vậy mà thấy con cái của mình như thế thì trong tấm lòng sẽ cảm thấy không thoải mái. 근데 어느 날 아들이 완전히 바뀌었어요. Nhưng mà đột nhiên một ngày nọ đứa con trai của mình đã hoàn toàn thay đổi. 교제에 열심히 참여합니다. Nó tham gia thông công chăm chỉ, 말씀을 열심히 봅니다. rồi chăm chỉ đọc sách kinh thánh, 전도합니다. rồi còn truyền giảng nữa. 어느 아들이 부모님에게 문자를 보냈네요. Rồi đột nhiên một ngày nọ thì con trai gửi tin nhắn cho bố mẹ. 부모님의 카톡을 보니까요, Và bố mẹ khi mà đọc tin nhắn 조각 말씀이에요. thì thấy rằng bài giảng ngắn. 그리고 밑에 아들이 이렇게 글을 적었어요. Rồi ở bên dưới thì con có ghi một cái tin nhắn với nội dung như thế này. 아버지 많이 힘드시죠? Bố ơi, chắc là bố mệt mỏi lắm đúng không? 우리 힘들어도 하나님 바라보고 조금만 더 힘내요, 아버지. Bố ơi, cho dù là mình có khó khăn mệt mỏi đến đâu chăng nữa thì mình cũng hãy cố gắng gắng gượng vượt qua, dựa dẫm vào Chúa. 여러분 자녀에게 그런 문자를 받는 부모님들은요 정말 행복할 겁니다. Đối với những ông bố bà mẹ nào mà nhận được cái tin nhắn đó từ con cái của mình thì sẽ cảm thấy rất hạnh phúc ạ. 부모님이 구원받으셨다면 해보세요. Nếu như mà bố mẹ của mình đã nhận được sự cứu rỗi thì mọi người hãy thử làm như thế vậy đi ạ. 정말 좋아하실 겁니다. Thì chắc chắn là bố mẹ sẽ rất là vui ạ. 살아있는 아들의 병이 나았다 그래도 부모는 너무나 좋아할 거예요. Một đứa con bị mắc bệnh mà được khỏi bệnh như vậy mà đã khiến cho bố mẹ rất vui mừng như thế. 자녀의 신앙이 부쩍 성장해도 부모는 너무나 기쁠 거예요. Rồi việc mà con 자녀의 신앙이 Đức 크게 đức 성장을 해도 rồi cái việc mà đời sống đức tin của con cái chỉ cần có một cái sự tăng trưởng nhỏ như thế thôi cũng khiến cho bố mẹ vui mừng ạ. 죽은 아들이 살아났을 때 부모가 얼마나 기쁘겠습니까? Như vậy thì khi mà một đứa con đã chết mà bây giờ được sống lại thì bố mẹ sẽ cảm thấy vui mừng biết bao ạ. 부모에게 자녀가 죽는 것보다 더 큰 슬픔이 어디 있겠어요? Bởi vì làm gì có cái sự đau buồn nào lớn hơn cái việc là con cái sẽ chết đâu, đúng không ạ? 하나님은 한 사람의 영혼이 구원받을 때 그렇게 기뻐하십니다. Đức Chúa Trời vui mừng khi mà một linh hồn nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 여러분 하나님께서도 기쁨을 누리셔야 하지 않겠습니까? Giống như chúng ta phải tận hưởng được cái niềm vui thì Đức Chúa Trời cũng cần phải tận hưởng được cái niềm vui đó ạ. 우리가 하나님 덕분에 즐거워하고 기뻐하며 살고 있다면요. Nếu như mà chúng ta đang nhờ Đức Chúa Trời mà được sống và vui mừng như thế này 우리도 하나님께 기쁨을 드려야 합니다. thì chúng ta cũng cần phải dâng cái niềm vui lên cho Chúa ạ. 한 사람이 구원받는 거 그게 하나님께 가장 큰 기쁨이에요. Việc mà một người nhận được sự cứu rỗi đó là cái niềm vui lớn nhất đối với Chúa rồi ạ. 그리고
이 큰 구원을 전할 때요, 큰 상이 있습니다. Và khi mà truyền giao cái sự cứu rỗi lớn dường ấy này ạ, thì sẽ có cái phần thưởng lớn đấy ạ. 다니엘서 12장 Chúng ta mở sách Daniel đoạn 12 3절입니다. Sách Daniel đoạn 12 câu 3. 다니엘서 12장 3절. Sách Daniel đoạn 12 câu 3. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 지혜 Những 있는 người 자는 quân sáng sẽ 궁창의 rực rỡ 빛과 như sự 같이 sáng 빛날 chói trên 것이요 bầu trời. Và 많은 những người dắt 사람을 đưa 옳은 nhiều 대로 người đến 돌아오게 sự 한 công chính 자는 sẽ chiếu 별과 sáng như 같이 các ngôi sao đời đời 영원토록 mãi mãi. 비치리라. 많은 사람을 옳은 대로 돌아오게 한 자는, 많은 사람을 전도한 자는 별과 같이 영원토록 비치리라. Những người dắt đưa nhiều người đến sự công chính, tức là những người mà truyền giảng được cho nhiều người ấy, thì sẽ chiếu sáng như các ngôi sao đời đời mãi mãi ạ. 우리가 이 큰 구원을 받은 것도 큰 은혜입니다. Vì mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi này cũng là nhận được một cái ân điển rất lớn đấy ạ. 근데 우리가 이 복음을 전할 때요, Nhưng mà khi mà chúng ta truyền giao tin lành này đi ạ, 거기에 대해서 하나님께서 큰 상을 주십니다. thì tại đó Đức Chúa Trời sẽ ban cho chúng ta phần thưởng lớn ạ. 영원토록 비치리라. Sẽ chiếu sáng như các ngôi sao đời đời mãi mãi ạ. 얼마나 감사합니까? Thế là đáng cảm tạ biết bao nhiêu ạ. 자, 이같이 큰 구원을 등한히 여기면 우리가 어찌 피하리요? Thì làm sao chúng ta tránh khỏi hình phạt nếu như chúng ta xem thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy ạ? 그러니까 우리 그리스도인들이 이 큰 구원을 등하지 않는 삶이란 무엇이냐면요. Và cái đời sống để không có coi thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy là gì ạ? 밖으로는 사람들에게요, 이 복음을 전하는 거예요. Đó là bên ngoài thì phải truyền giao tin lành này cho người khác ạ. 강권하는 거예요. Phải khuyên nài người ta, 네, 강하게 권하는 거예요. tức là phải khuyên nài một cách mạnh mẽ. 거절해도 한 번 더 전해보는 거예요. Dù đã bị từ chối đi chăng nữa nhưng mà vẫn phải truyền giảng lại thêm ạ. 한 번 더 기도하고 한 번 더 전해보는 거예요. Cầu nguyện thêm lần nữa rồi truyền giảng thêm lần nữa ạ. 그게 큰 구원을 등한히 여기지 않는 겁니다. Đấy chính là cái đời sống không có xem thường ơn cứu rỗi lớn dường 그리고 ấy ạ. 우리가 안에서는 서로는 복음을 위하여 더욱 협력해야 돼요. Còn ở bên trong thì chúng ta cần phải hiệp lực lại cùng với nhau vì công việc truyền giao tin lành ạ. 그게 큰 구원을 등하지 여기지 않는 삶이에요. Đấy chính là một cái đời sống không có xem thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy ạ. 빌립보서 1장, Chúng ta mở sách Philip ạ. 예, 오늘 마지막 말씀입니다. Câu kinh thánh cuối cùng của buổi hôm nay. 빌립보서 1장 Sách Philip đoạn 1 ạ. 27절입니다. Philip đoạn 1 câu 27 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Điều 오직 cốt yếu 너희는 là anh 그리스도 em phải 복음에 sống xứng đáng với 합당하게 tin lành của 생활하라. Đấng Christ. 이는 Để 내가 khi đến 너희를 thăm anh 가거나 em hay lúc 떠나 vắng mặt, 있으나 tôi đều 너희가 nghe rằng anh em 일심으로 vẫn 서서 đứng vững, 한 đồng 뜻으로 tâm trí, 복음의 đồng 신앙을 lòng 위하여 cùng chiến đấu vì 협력하는 đức tin 것과 của tin lành. 그리스도 복음에 합당한 생활은 Đời sống xứng đáng với tin lành là gì ạ? 복음의 신앙을 위하여 협력하는 겁니다. Đó là đồng lòng hiệp lực chiến đấu vì đức tin của tin lành ạ. 복음 전하는 일에 협력하는 겁니다. Đó chính là cái việc mà hiệp lực ạ, trong công việc truyền giao tin lành ạ. 복음 전하는 일에 내 시간을 쓰는 겁니다. Đó là dành cái thời gian của mình cho công việc truyền giáo 내 tin lành. 물질을 쓰는 겁니다. Đó là sử dụng vật chất của mình. 함께 하는 겁니다. Đó là làm cùng nhau ạ. 그게 복음에 협력하는 거예요. Đấy chính là hiệp lực vì tin lành đấy ạ. 그게 구원받은 사람의 마땅한 자세입니다. Và đó mới chính là cái tư thế đúng đắn của một người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 예, 우리 내일부터 집회입니다. Bắt đầu từ ngày mai chúng ta diễn ra hội thảo rồi ạ. 이같이 큰 구원을 함께 협력해서 우리 전해 봅시다. Nên là chúng ta hãy hiệp lực lại cùng với nhau để có thể truyền giao sự cứu rỗi lớn dường ấy này nhá. 이 구원을 받은 사람답게요. Cho xứng đáng, ra dáng là một người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 기도하고 Chúng 마치겠습니다. ta cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 아버지, 하나님의 크신 사랑으로 저희를 구원해 주심에 너무나 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con cảm tạ Chúa rất nhiều vì Ngài đã yêu thương chúng con và đã ban cho chúng con sự cứu rỗi lớn. 예수님의 크신 희생으로, 고통으로 저희 구원해 주셔서 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con bằng sự hy sinh lớn của Đức Chúa Giêsu. 이 귀한 복음 저에게 맡겨 주셨습니다. Chúa đã giao phó cái sự cứu rỗi quý giá này cho chúng con. 제가 이 복음을 더욱 담대히 힘껏 전할 수 있도록
도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể gắng sức, dốc hết sức mình, hiệp lực lại với nhau và truyền giao tin lành quý giá này. 이곳 베트남 땅에 전도의 문들을 더욱 열어주셔서 더 많은 분들이 이 복음으로 기뻐할 수 있도록 주님께 영광이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ và mở cánh cửa truyền giảng tin lành ở Việt Nam này cho chúng con để có thêm nhiều người hơn nữa được nghe lời của Chúa, nhận được sự cứu rỗi để có thể dâng được vinh quang và niềm vui lên cho Chúa. 저희를 구원해 주신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã cứu rỗi chúng con và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.